Ai có ngờ rằng người vợ xinh đẹp đảm đang kia ấy vậy lại đi ngoại tình với bạn học, vì chán nản người chồng cần mẫn chăm chỉ luôn đắm mình trong công việc để lo cho gia đình. Ở nhà thì tròn vai một người vợ của gia đình, nhưng khi đi công tác thì đó chỉ là lý do để cô gian gian díu díu mập mờ cùng nhân tình. Ban ngày thì cùng với nhân tình đi dạo biển vui vẻ và hạnh phúc, ban đêm thì cùng ông chồng thọt của mình đầu ấp tay gối. Một cuộc sống giả tạo được cô ấy tạo dựng lên, nhưng cô nào có biết rằng chồng cô thực chất đã biết tất cả chỉ là ngoảnh mặt làm ngơ bơ đi mà sống. Cô gái này với một vẻ mặt lạnh lùng, đi làm mà không có bạn hay bè, luôn ra vẻ lảng tránh người khác mà tập trung vào công việc của mình. Cô làm cần mẫn từ việc nhỏ nhặt nhất, nhưng dù có cố gắng chăm chỉ bao nhiêu thì đồng lương của cô ấy không đáng là bao. Còn người đàn ông trung niên này là trưởng phòng Park Jong-hun. Anh ta là một người trầm tính, luôn khiêm nhường và dường như chẳng màng đến cuộc sống thường nhật của mình. Với anh ta, công việc chỉ đơn giản là trôi qua ngày này tới ngày khác mà không cầu mong sự thăng tiến. Gia đình của trưởng phòng Park còn có một người anh cả thì thất nghiệp, cùng đó là một người em út làm biên kịch, dù rất chăm chỉ nhưng làm mãi đến tuổi 30 mà vẫn chưa có tên tuổi. Giờ tan làm, Ji-an nhanh cái tay lén lấy cà phê của công ty để về uống, trưởng phòng cũng thấy nhưng cũng không nói gì. Giờ làm việc, Jong-hun cùng anh cả đi may bộ vest mới, vì mai sẽ là đám cưới của con gái anh ấy. Còn khi Ji-an đi về thì vẫn phải cần mẫn tiếp tục rửa bát ở nhà hàng kiếm thêm tiền thu nhập. Áp lực cuộc sống đè nặng lên vai cô gái bé nhỏ và xinh đẹp này. Ở tuổi đôi mươi ai cũng có cuộc sống mong ước, nhưng cô ấy chỉ có công việc và công việc. Cuộc sống của cô ấy đáng thương đến mức nào khi mà phải lén lút gói đồ thừa của khách lại để đem về ăn. Không phải cô ấy khôn lỏi, keo kiệt bủn xỉn, mà vì cuộc sống cô thật sự rất khó khăn đến cùng cực. Làm xong hết việc, Ji-an vẫn mang khuôn mặt nhợt nhạt thiếu sức sống, lê từng bước chân chậm chạp lên trên tàu. Nơi mà cô ấy sống là một con hẻm nhỏ lạnh lẽo tối tăm, cũng giống hệt như cuộc đời thiếu đi màu sắc vốn có của cô. Những bước chân của cô hiện lên bóng lưng cô độc nhìn đầy xót xa và thương cảm. Quay về căn nhà nhỏ hẹp, thiếu đủ thứ vật chứ. Ji-an lấy ra thức ăn thừa đã nguội lạnh từ lâu và cà phê trộn ở công ty, ra ngồi một góc âm thầm ăn bữa tối của mình. Khổ đến nỗi đèn nhà mà cô cũng không dám bật, mà chỉ biết chui mình ẩn vào bóng tối. Ngay lúc đó ánh điện lại tự động bật lên, trong góc nhà chật chội xuất hiện một người đàn ông. Anh chàng đẹp mã kia chẳng tốt lành gì mà lại chính là chủ nợ của Ji-an. Bố cô mất sớm, mẹ thì bỏ đi để lại khoản nợ lớn. Ji-an không hoảng sợ, cô lạnh lùng ném tiền lương của mình cho gã chủ nợ, cũng không nhìn hắn lấy một cái mà chỉ cúi đầu ăn tiếp. Cảnh khổ này cô đã quá quen, cảm xúc cũng đã chai lì mất rồi. Nhưng số tiền lương ít ỏi của nữ chính chỉ đủ trả tiền lãi hàng tháng, còn tên chủ nợ liên tục thúc giục, với tốc độ này làm sao trả hết nợ đây? Cô còn muốn gặp tôi dài dài à? Ji-an vẫn cứ ăn mà không thèm đáp lại dù chỉ một lời. Chuông điện thoại vang lên, cô cũng mặc kệ sự đời, bởi vì Ji-an biết cuộc gọi này là từ viện dưỡng lão gọi đến thúc giục trả viện phí. Cuộc sống cùng cực của cô còn gánh theo đó là một người bà lớn tuổi bị câm điếc. Cứ thế sáng hôm sau ở viện dưỡng lão, một bà già đang nằm trong phòng bệnh. Mọi người xung quanh nói bà bị người nhà bỏ rơi rồi, nhưng họ đâu biết ngoài sảnh chờ là đứa cháu gái bà lặng lẽ ngồi ở đó. Ji-an không dám vào thăm bà, cô cũng không dám nhận là người nhà. Còn y tá khó chịu mắng mỏ người bà, nhưng bà lại chẳng thể nghe hiểu được gì. Thế nhưng những câu chửi rủa đắng cay đó, nó như là những con dao đâm thẳng vào trái tim nhỏ bé của cô gái xinh đẹp này. Dù vậy cô không khóc, không buồn rầu, dù biết rằng con người chỉ khóc khi bản thân không thể làm được gì cả. Nhưng của vì chính hoàn cảnh và bản thân, Ji-an vô cùng bất lực với số tiền viện phí dồn lại khổng lồ khiến cô không thể xoay sở nổi. Toàn bộ tiền lương tháng này đã trả nợ hết hôm qua rồi, thế là ngay tối đó, nhân lúc không có người, Ji-an đã đánh liều đẩy cả giường bệnh của bà nội ra khỏi viện, trốn khỏi khoản tiền viện phí khổng lồ kia. Khi còn người bị dồn vào đường cùng thì việc gì họ cũng dám thử, dám làm. Trên đường về nhà, thấy bà đang ngắm nhìn vầng trăng trên cao. Ji-an cố gắng đẩy chậm lại để bà thưởng thức thật lâu khung cảnh đó. Những lúc ở cùng bà mới thấy được nét mặt đáng yêu, dịu dàng đến nhường nào của cô gái tuổi đôi mươi này. Ánh trăng tà lấp ló xuống cơ thể một cô gái yếu ớt, đang đẩy một bà lão già nua trên giường bệnh mà lê từng bước tiến về phía trước. Ji-an dừng lại ở tiệm tạp hóa để bà ngồi trong xe đẩy hàng rồi mua 2 chai nước ấm cho bà nội. Cô trùm chân kín người và đưa nước cho bà, giữ ấm cơ thể. Cùng vì mua nước mà không còn tiền ngồi xe buýt, Ji-an chỉ đành ngồi ở ghế chờ anh bạn thân đến giúp đưa bà và mình về nhà. Dưới sự giúp đỡ hết mình của bạn thân, hai bà cháu đã về đến nơi. Ji-an dịu dàng dùng ngôn ngữ ký hiệu nói chuyện với bà, nhắc nhở bà dù có ai gõ cửa cũng không được mở. Rồi lại ngồi một góc tường lạnh lẽo, kết thúc một ngày dài buồn chán đầy ải bi thương. Ngày hôm sau là đám cưới của con gái anh cả, nhà trưởng phòng Jong ông. Anh cả cùng em út đã thông đồng lấy một phần tiền mừng cưới của con gái. Không phải anh cả là một người cha tồi, mà là vì ông thất nghiệp đã quá thiếu thốn tiền rồi. Hơn nữa đó là số tiền mừng cưới của những người quen của ông mời đến. Em út lén giấu riêng tiền vào một cái túi, nhưng đã bị chị dâu phát hiện. Anh ta nhanh chân chuồn lẹ để lại anh cả bị vợ cũ lôi vào một góc mắng chửi. Cuộc sống của anh ấy chẳng dễ dàng gì. Nói về gia cảnh ba anh em nhà này, ông anh cả và em út sống với mẹ già, còn trưởng phòng Jong-hun đã lập gia đình riêng. Ở ngoài sự mỏi mệt của tuổi trung niên đều hiện hữu trên khuôn mặt ba anh em. Vợ của Jong-hun chán nản cuộc sống hôn nhân hiện tại nên đã lấy lý do là đi công tác. Thực ra là để ngoại tình cùng bạn học cũ, tối họ ở cùng nhau trong một căn chung cư. Sáng lại đi dạo bãi biển giống như cặp đôi bình thường cùng hạnh phúc tràn trề. Tên bạn học cũ ấy lại chính là CEO tại công ty nam chính. Phía Ji-an cô đang đi siêu thị mua ít đồ cho bà mình ở nhà.
nhưng khi thanh toán lại phát hiện không đủ tiền, cô chỉ đành trả lại bịch quả hồng. Trưởng phòng Park đứng bên cạnh thấy vậy thì âm thầm mua lại số hồng đó cho cô. Nhưng khi ra đến cửa, hình bóng ai đó đã vội vàng vụt ra khỏi nơi đây. Cùng lúc này ở nhà Jian, gã chủ nợ điển trai lại tiếp tục đến. Lúc sắp thành công thì Jian đã trở về và phát hiện cô gái nhỏ bé yếu đuối ra sức vùng vẫy giằng co cùng người đàn ông vạm vỡ. Cô cố gắng không thể để cho hắn vào nhà và phát hiện ra bà nội của cô. Dù thân là nữ nhi chân yếu tay mềm, nhưng tên chủ nợ xấu xa kia không nương tay mà đấm đá vào người cô gái bé nhỏ. Sau khi hành hạ Jian thương tích đầy mình, hắn mới chịu bỏ qua. Trước khi đi hắn còn cảnh cáo mai sẽ tiếp tục đến. Jian lê tấm thân đầy thương tích của mình vào nhà. Cô cẩn thận chăm sóc bà nội, bà lo lắng hỏi han vết thương trên mặt cháu gái. Jian lại an ủi bà nói rằng cô không sao. Đợi bà đã ngủ, nữ chính mới âm thầm xử lý vết thương vì để che đậy thương tích. Ngày hôm sau cô chỉ có thể đeo kính đi làm. Cũng chính vào hôm đó trưởng phòng Dong nhận được một phong thư. Bên trong là một số tiền hối lộ lớn, nhưng dù có lương thiện đến nhường nào thì dường như đồng tiền vẫn có sự cám dỗ rất lớn với con người. Anh bình tĩnh lấy ra cái kẹp giấy, kẹp tiền vào rồi cất trong ngăn kéo. Sau đó anh đảo đôi mắt như diều hâu đang đi lượn quan sát hết tất cả người xung quanh. Cũng may nhân viên không ai thấy, nhưng khi ngoảnh đầu ra sau thì lại chạm mắt với cặp kính đen của Jian. Không chắc cô ấy có thấy không. Đến tối khi mọi người đã tan làm, Dong Hun định lấy bì thư ra thì Jian đã đứng trước mặt anh. Cô ấy giả vờ không biết gì và chỉ muốn cấp trên mời mình một bữa tối là một trưởng phòng ông chú không thể từ chối. Anh đưa cô đến quán ăn, ngồi ăn cơm mà Dong Hun thấp thỏm không yên. Xong bữa tối Jian lại yêu cầu cùng uống rượu, không cho Dong Hun cơ hội từ chối. Đến quán rượu, trưởng phòng hỏi nhân viên kỳ lạ của mình tại sao lại đeo kính. Jian không trả lời, cô âm thầm cởi kính cho anh thấy vết bầm trên mắt. Dong Hun cho rằng cô ấy bị bạn trai đánh, khuyên cô nên chia tay đi. Uống rượu xong đường ai người nấy về. Lúc này Dong Hun vội vã quay trở lại công ty lấy số tiền kia. Thang máy lại đang sửa chữa không thể đi được, anh bèn phải leo cầu thang bộ. Lúc đi ngang qua phòng giám sát nhìn thấy màn hình camera tối vậy rồi còn đến văn phòng lấy đồ, chắc chắn sẽ bị nghi ngờ, thế là anh quyết định đi về, ngày mai sẽ đến lấy. Nhưng điều khiến anh không ngờ rằng đó chính là Jian lại quay trở lại công ty. Chính xác cô ấy đã phát hiện và nhắm đến số tiền đó. Bác bảo vệ thương cho hoàn cảnh của Jian nên đã giúp cô một tay, bác cúp hết cầu giao điện khiến toàn bộ hệ thống camera tắt hết. Nữ chính lợi dụng thời gian này chạy nhanh lên lầu và vào phòng lấy phong bì. Ngày hôm sau Dong Hun đến làm việc, lúc mở ngăn kéo ra lại không thấy phong bì đâu. Anh bắt đầu hoảng hốt tìm kiếm hớt hải, lôi luôn cả ngăn kéo bàn ra, tài liệu rơi xuống hết. Đồng nghiệp thấy lạ hỏi anh có chuyện gì vậy, có cần giúp đỡ gì không, nhưng Dong Hun không trả lời. Anh lại nhìn sang chỗ làm việc của Jian, thấy bàn trống, anh cũng đã hiểu ra chắc chắn tiền là do cô ấy lấy. Rồi hỏi mọi người số điện thoại của Jian nhưng không một ai có. Thật ra số tiền hối lộ ấy là âm mưu của tên CEO trẻ tuổi. Công ty kiến trúc chia làm hai phe thâu tóm quyền lực. Một phe là bên CEO trẻ, một phe là bên giám đốc lớn tuổi để vu oan giá họa. Nên cấp dưới của CEO đã âm thầm sai người gửi tiền hối lộ đến giám đốc lớn tuổi, nhưng người giao hàng lại giao nhầm cho Dong Hun. Cũng chính vì thế mà Dong Hun bị công ty đem đi điều tra. Người đàn ông này bị công ty nghi ngờ nhận hối lộ dự án, nhưng không hiểu tại sao số tiền lớn lại không cánh mà bay. Mà đâu thể ngờ Jian đã đánh cắp và đã cầm số tiền đó đến tìm chủ nợ. Cô dùng số tiền này trả hết nợ trước kia, nhưng tên chủ nợ lươn lẹo không chịu xác nhận biên lai cho cô. Người thấy mùi đều ở đây, Jian nhanh chóng lấy lại số tiền. Trong quá trình giằng co, người đàn ông phát hiện phong bì mang tên Dong Hun. Biết được số tiền này không phải của Jian, chắc chắn là ăn trộm nên nhất quyết không viết biên lai. Cảm thấy sự liều mạng trộm tiền của mình thành công cốc, làm sao để đòi lại số tiền đó đây? Trong lúc vô cùng lực bất đồng tâm thì Jian thấy một chiếc xe hàng đậu cạnh xe của tên chủ nợ. Trong đầu cô liền nảy ra một kế hoạch, cô nhanh chóng chạy xuống chiếc xe hàng, sau đó lật đổ một thùng bia đè lên ô tô làm bể kính để còi báo hiệu ô tô vang lên inh ỏi, buộc tên chủ nợ phải chạy xuống xem tình hình. Nhân lúc đó Jian lẻn lên phòng lấy lại phong bì tiền của mình. Cô quay trở về công ty đưa phong bì tiền cho bác lao công nhờ bác đưa cho bảo vệ, nói rằng nhặt được trong đống rác. Phong bì lại được chuyển cho nhân viên điều tra cùng giám đốc lớn tuổi. Trên phong bì là tên của giám đốc lớn tuổi, ông ta nghi ngờ bên phía phe đối nghịch tìm cách hại mình. Thế nên ông ra lệnh cho cấp dưới giữ im lặng về việc đã tìm thấy phong bì để tiếp tục điều tra. Dong Hun được thả ra, tuy nhiên vẫn chưa thoát khỏi nghi can. Anh tìm đến người vợ luật sư của mình nhờ cô giúp đỡ. Cô vợ nghi ngờ chuyện này do tình nhân của mình làm, nên đã gọi điện chất vấn anh ta. Jun Yang lấy cớ là đang họp để ngắt máy ngang để bớt nghe luyên thuyên. Bên phía Dong Hun lúc này đang đi tàu điện ngầm cùng Jian. Anh biết cô là người lấy số tiền kia, nhất quyết đòi cô trả lại. Lúc này Dong Hun vẫn chưa biết số tiền đó đã được tìm thấy. Người trên tàu điện hiểu nhầm anh là kẻ quấy rối nên đã đá anh ta xuống trạm dừng chân tiếp theo. Chuyển cảnh người vợ và tên khốn do đang bàn luận sẽ gửi đơn ly hôn cho Dong Hun. Sau khi anh bị đuổi việc vì nhận hối lộ, ai có mà dè hôm sau đến công ty, tên cấp dưới của CEO biết được số tiền hối lộ bị ném trong thùng rác, giờ đã đến tay giám đốc lớn tuổi thì vô cùng kinh ngạc. Nhìn biểu cảm đó của hắn ta, giám đốc lớn tuổi cũng ngầm hiểu ra điều gì đó. Ông tìm đến Dong Hun, nói cho anh biết số tiền ấy đã được tìm thấy. Ông ta cho rằng anh không biết ai là người gửi nên đã ném nó vào thùng rác. Dong Hun hoang mang nhưng cũng gật đầu thừa nhận, và nhờ vậy mà đã chứng minh được là mình vô tội. Bên phía Jian, cô vô tình đi cùng thang máy với giám đốc lớn tuổi và tên nhân tình của vợ anh ta. Không gian trong thang máy vô cùng tĩnh lặng, đột nhiên vang lên tiếng điện thoại.
Tên khốn do không dám nghe máy vì đứng bên cạnh là đối thủ của anh ta. Đang lúc không biết làm sao thì Jian đã luồn tay vào túi áo tên khốn kia rồi chậm chậm lấy ra điện thoại rồi tắt nó đi. Giám đốc Park tưởng đó là điện thoại của cô nên không để ý nữa. Về bàn làm việc, Jian lấy điện thoại đó ra xem, vô tình thấy số máy của vợ trưởng phòng Jong Hun, phát hiện ra chuyện ngoại tình của cô ta và tên khốn họ Jong. Thế là khi tan làm tất cả mọi người về hết, tên khốn do đã đến tìm Jian đòi lại điện thoại. Để không bị nghi ngờ, anh ta sai Jian đi mua cà phê đem đến văn phòng anh ta. Ở đây Jian nói mình đã biết việc ngoại tình của anh với vợ của trưởng phòng Jong. Cô ngỏ ý nếu hắn trả tiền cô sẽ làm việc cho hắn, khiến giám đốc lớn tuổi và trưởng phòng Jong bị đuổi việc. Xong việc anh ta phải trả cô 20 triệu won vì tiền mà Jian không bằng tất cả. Cũng không thể trách cô được vì cuộc sống quá khó khăn mà sau khi ra khỏi văn phòng, cô nhắn tin muốn trưởng phòng Jong mời mình đi ăn cơm. Trong bàn ăn bọn họ không hề nói chuyện. Trên đường trở về, Jong Hun vẫn cứ nghĩ là Jian đã giúp mình vứt số tiền đó đi, cứu thoát mình một mạng, nên anh ta vô cùng biết ơn và mong cô hãy giữ bí mật này. Jian đồng ý và ra điều kiện trưởng phòng phải mời mình ăn cơm 1 tháng. Phía bên tên khốn Jong, hắn ta gọi điện cho vợ Jong Hun. Hắn vẫn chưa biết số tiền kia là do Jian vứt đi, giờ không thể đuổi việc trưởng phòng Park nên việc ly hôn đành phải gác lại sau. Jong Hun về nhà, cô vợ lập tức hỏi anh ta về số tiền kia nhưng thật sự anh không hề biết gì. Không moi được thông tin gì từ người chồng, cô cảm thấy rất khó chịu và không hài lòng. Khi anh làm bất kỳ điều gì cũng không cho cô ta biết, cố tình to tiếng và bỏ về phòng. Đối với cả hai ở thời điểm hiện tại, cuộc hôn nhân của họ căn bản chỉ là tạm bợ chứ không còn tình yêu gì trong đây cả. Sáng hôm sau đến công ty, Jian vẫn làm công việc đưa thư cho mọi người. Chính vì thế cô có thể quang minh chính đại đưa thư đến văn phòng của giám đốc lớn tuổi để bút nghe lén ở đó. Nhưng ông ta vô cùng cẩn thận đặt máy phát hiện nghe lén ở trên kệ sách, máy báo động vang lên. Việc này khiến Jian phải lấy lại bút ghi âm rồi rời đi trong âm thầm. Cùng lúc đó, giám đốc lớn tuổi đã gọi riêng trưởng phòng Jong vào phòng vệ sinh nói chuyện. Ông ta nhắc nhở trưởng phòng Jong phải cẩn thận với tên khốn Do, rất có thể hắn đang tìm cách để đuổi việc hai người. Họ đang bàn giữa chừng thì cấp dưới của tên khốn Do đi vào cắt ngang cuộc hội thoại, buộc giám đốc lớn tuổi phải rời đi. Hôm nay chủ tịch đến thăm công ty, ông cũng đã nghe nói về việc trưởng phòng Jong nhận được tiền hối lộ nhưng lại vứt đi. Thấy anh chính trực và liêm khiết như anh Bảy Liêm nên đã mời anh ăn tối. Có được cơ hội ăn tối cùng chủ tịch là một chuyện hiếm, nhưng thật không ngờ trưởng phòng Park lại từ chối. Vì trước đó anh đã hứa sẽ mời Jian ăn tối 1 tháng. Mọi người xung quanh đều kinh ngạc vì Jong Hun lại từ bỏ cơ hội ngàn năm có một này. Bảo sao anh mãi chưa được thăng chức. Như lời đã hứa, sau khi tan làm, trưởng phòng Park đã mời Jian ăn cơm. Trong bữa ăn, Jian cúi mặt ăn một mạch không nói câu nào. Ăn xong họ cùng nhau đi tàu điện ngầm về. Vì không thể tiếp cận giám đốc lớn tuổi nên nhân cơ hội đó Jian chuyển sang trưởng phòng Jong. Lượng người đi tàu chen chúc nhau rất đông, trưởng phòng Jong đứng rất gần nữ chính. Nhân cơ hội đó lấy điện thoại của anh ta chót lọt, sau đó cô nhanh tay cài phần mềm nghe lén rồi trả điện thoại về chỗ cũ. Ngày hôm sau đi làm, Jian vẫn chăm chỉ như thường ngày, nhưng khác là hôm nay cô ấy đeo tai nghe không phải là nghe nhạc, mà cô đang nghe lén cuộc nói chuyện của trưởng phòng mình và giám đốc lớn tuổi. Nhờ đó cô biết được tối nay giám đốc lớn tuổi sẽ đi gặp một người bạn. Nhờ anh ta điều tra ai đã dùng tiền của công ty đổi thành phiếu quà tặng giá trị lớn để hối lộ cho Jong Hun. Sáng mai giám đốc lớn tuổi còn có một cuộc gặp mặt quan trọng với đối tác người Trung Quốc. Jian lập tức báo cho tên khốn Do, hắn ra lệnh cho cô phải bằng mọi giá ngăn cản cuộc gặp mặt buổi tối lại, bằng không sẽ mất 10 triệu won. Jian cần tiền hơn cần mạng. Cô nhờ sự trợ giúp của anh bạn thân. Anh ấy đóng giả làm shipper đi theo giám đốc lớn tuổi đến tận hộp đêm để biết ông ta đang ở phòng nào. Sau đó liền giả vờ rằng mình là người đi giao kim báp mở cửa từng phòng. Khi đã xác định được chỗ giám đốc Park ngồi, anh bạn lại thay đồ cải trang thành nhân viên phục vụ. Jian ở ngoài phụ trách tắt cầu giao điện, quán bar phút chốc tối đen. Nhân lúc khách đang hỗn loạn, anh bạn thân đã lẻn vào phòng đổ mê hồn tán vào ly rượu của giám đốc lớn tuổi. Xong việc cũng là lúc điện được bật lên, anh bạn thân xong nhiệm vụ liền về nhà chơi game. Còn Jian phải đến nhà hàng rửa bát thuê để kiếm thêm thu nhập. Lúc ra về cô bị đầu bếp chặn lại, ông ta đã phát hiện ra cô lén giấu đồ ăn mang về và đuổi việc cô ngay lập tức. Jian thất vọng đành rời đi. Cùng lúc đó, anh trai cả của Jong Hun bị vợ tìm đến tận nơi đòi ly dị. Vì ông ấy vừa thất nghiệp vừa nợ nần chồng chất, nhưng ông ấy nhất quyết không ly dị. Ông không muốn sống cô đơn quay lại với giám đốc lớn tuổi. Chính vì hôm qua bị chuốc thuốc mê nên hôm nay ông ta đã trễ. Cuộc gặp quan trọng với đối tác người Trung Quốc, hợp đồng làm ăn lớn bị hủy bỏ. Giám đốc lớn tuổi cứ thế mà bị giáng chức chuyển đi công tác nơi khác. Jian lập tức gọi điện thoại đòi tên khốn Do kia 10 triệu won. Bên phía anh em nhà trưởng phòng Jong, kịch bản mà người em trai út viết đã bị nhà xuất bản từ chối lần thứ N. Anh ức chế đến nỗi muốn đi đường quyền luôn với biên tập viên. Còn ông anh cả quyết tâm kiếm tiền bằng công việc dọn vệ sinh nên đã thuê luôn con xe cũ ghẻ màu mè hoa lá hẹ. Từ đây anh cả cùng em út bắt tay nhau xây dựng cơ đồ. Và hai anh dù thế nào thì cũng dọn dẹp rất có tâm và chịu cực chịu khó. Ở nhà, Jong Hun nhận được tin nhắn của Jian. Anh đã đến quán ăn đưa cho cô ấy 1 triệu won. Đây là tiền ăn 1 tháng mà tôi đã hứa đừng ăn tối với nhau nữa. Jian tỏ ý không muốn Jong Hun liền rút lại tiền. Cô cứ đi nói với mọi người 50 triệu won kia là do cô vớt. Đến lúc đó tôi sẽ bảo là tôi không cố ý nhận nó. Nói rồi trưởng phòng Park bỏ về. Jian đi theo sau, cô ấy đang mưu tính gì đó. Trong một khoảnh khắc, đột nhiên cô ấy chạy nhanh lên phía trước rồi nhún chân hôn trưởng phòng của mình. Jong Hun hoang mang cực độ,
còn Jian thì lạnh lùng bỏ đi. Cảnh hôn nhau của hai người đã bị anh bạn của Jian chụp lại, mà đó chính là kế hoạch của cô. Sáng hôm sau trên đường đi làm, trưởng phòng Park vẫn còn bị nụ hôn bất ngờ hôm qua làm cho đầu óc hoang mang. Nhưng khi đến công ty anh lại lạnh lùng đuổi việc Jian. Đứng trên cương vị người cấp trên, cô gái này chỉ bằng tuổi cháu gái anh, còn đứng trên cương vị người chồng thì anh đã có gia đình có vợ. Jian cũng đã chấp nhận cô sẽ bị đuổi việc. Cô đã nhắn tin đến cho tên khốn do đòi 10 triệu won. Nội trong ngày mai phải có tiền. Dù tên này có lẽ tiểu nhưng bỉ ổi nhưng cũng vô cùng giữ lời. Khi người giám đốc lớn tuổi đã bị điều đi công tác ở một nơi xa, anh ta đã ngay lập tức đến đưa tiền cho Jian. Chỉ còn một người nữa là trưởng phòng Dong. Xong việc Jian sẽ có được 20 triệu won như đã hứa từ trước. Cùng lúc này tại công ty, mọi người nơi đây nhốn nháo vì drama mới nổi. Khi hình ảnh mà cấp dưới Jian hôn trưởng phòng Dong bị lan truyền trên trang mạng của công ty, trong lúc anh hai bị gài bẫy thì anh cả và em út đã thành lập một công ty dọn vệ sinh nhỏ. Người mẹ già cũng nấu mâm cơm cúng thành lập công ty, cùng với đó là một cái đầu heo to tướng. Phía bên này do Jian hành động quá nhanh nên tên khốn do nghi ngờ về thân phận của cô. Hắn đã gửi tài liệu về Jian cho nhân tình của hắn để điều tra. Họ điều tra ra được Jian từng mưu sát năm lớp 8 và người mà Jian sát hại lại chính là bố của tên chủ nợ thường xuyên đến hành hạ cô mỗi ngày. Ngay lúc này tại trước cửa nhà Jian, cô gặp tên chủ nợ. Cô đã trả cho hắn 10 triệu won. Hắn không nhận bởi vì anh ta hận cô hận đến tận xương tủy của mình. Hắn muốn cô mắc nợ chồng chất để giày vò cô ngày này qua tháng nọ. Hắn đánh đập cô không thương tiếc. Jian đau khổ bất lực, lê thân thể bị thương ốm yếu của mình về nhà và chăm sóc cho bà nội. Cô vẫn tiếp tục nghe lén những cuộc nói chuyện của Jong Hun và vô tình nghe được ông chú đó đã đứng ra bảo vệ cô trước những lời gièm pha của đồng nghiệp. Chút ấm áp này của ông chú đã an ủi sự thiếu thốn tình thương của nữ chính. Jian hối hận vì đã hại trưởng phòng, ngay lập tức cô gọi điện cho anh bạn thân yêu cầu anh ta nhanh chóng gỡ bức ảnh đó xuống. Tuy nhiên do trước đó một số đồng nghiệp đã xem được bức ảnh, nên hôm nay khi đi làm một nữ đồng nghiệp đã đến cà khịa Jian, rồi gọi cô là đồ hồ ly quyến rũ. Sếp Jian không phải loại yếu đuối dễ bắt nạt, trực tiếp nói bật lại chuyện chị ta ngoại tình lén lút cùng đồng nghiệp, đã vậy còn thuê khách sạn bằng tiền của công ty. Nghe những lời chuẩn không cần chỉnh này khiến chị ta nín họng tại chỗ. Cuộc sống nhạt nhẽo thường ngày của Jian ngoài làm việc ra thì sẽ nghe lén những cuộc nói chuyện của trưởng phòng. Cũng chính vì thế mà cô nhận ra cuộc sống của anh ta cũng vô cùng khó khăn, bức bối và tẻ nhạt giống mình. Chính sự đồng điệu này đã khiến cô dần có cảm tình với ông chú đó. Cuộc sống buồn tẻ của ba anh em nhà họ đột nhiên được khuấy động lên bởi cô em gái từ bên Thái đã về nước mở quán rượu. Tối đó đám bạn lâu ngày không gặp cùng anh em tụ tập lại khai trương quán rượu của cô. Họ bỏ mặt những muộn phiền, những âu lo rồi nhậu say vui vẻ nói cười. Tiệc tan ai về nhà nấy. Hôm sau mọi người lại bắt đầu làm những công việc thường ngày của mình. Jong Hun lên công ty bị cấp trên chèn ép, hai anh em đi dọn vệ sinh cũng chẳng khá hơn. Suốt ngày phải đi hốt những bãi nôn của một cô gái trẻ, thích đi chơi khuya. Hàng xóm cạnh nhà cô gái khó tính, mới sáng sớm đã gọi cửa và chửi mắng om sòm. Người em út Ki Hun thấy cô gái cũng có nỗi khổ riêng nên đã đưa danh thiếp riêng của mình cho cô. Nếu cô muốn gọi dịch vụ dọn dẹp, hãy gọi riêng vào số này để đỡ bị hàng xóm mắng. Hóa ra cô ấy trước kia là diễn viên chính của một bộ phim lớn mà anh từng viết kịch bản, nhưng do cô diễn quá tệ mà bộ phim đó đã chẳng thể thành công. Cũng vì thế mà khiến cuộc đời làm phim của anh Ki đây xuống đáy xã hội và sống bế tắc như bây giờ. Bên này trưởng phòng Park đến gặp giám đốc lớn tuổi, ông ta khuyên anh hãy tìm ra điểm yếu của tên khốn do để hạ bệ hắn. Trưởng phòng Dong nói ra linh cảm rằng tên khốn do đó đang làm gì đó có lỗi với tôi không rõ nữa. Phía bên này Jian vì thương người bà già yếu của mình, cô đánh liều đi trộm xe đẩy của cửa hàng tiện lợi. Ngay lúc đó bị trưởng phòng nhìn thấy, anh đã đi theo cô về nhà mới phát hiện ra Jian liều mạng như vậy chỉ là để đưa bà ra ngắm trăng. Dưới sự giúp đỡ của Jong Hun, người bà đã mỉm cười tươi dưới ánh trăng sáng trong màn đêm thanh tĩnh. Ông chú còn tình nguyện giúp Jian cõng bà cô lên phòng, rồi thay cô đem xe đẩy trả lại cửa hàng lại. Một ngày mới bắt đầu tại văn phòng dọn dẹp của hai anh em. Cô diễn viên hôm qua tìm tới Ki Hun, tặng cho anh bánh đậu đỏ, cùng nụ cười tươi như hoa mà không cần tưới. Mọi người trong công ty chuẩn bị đi ăn thịt nướng, Jian được trưởng phòng ngỏ lời mời đi cùng đội. Cô đồng ý đi cùng. Cũng chính vì vậy mà cô chứng kiến cảnh trưởng phòng Park bị cấp dưới của tên khốn do chèn ép. Tên đeo kính đó lớn tiếng quát nạt mọi người. Cấp dưới của trưởng phòng Park thường ngày được anh đối đãi tử tế, hôm nay nghe cấp trên của mình bị nhục mạ mà rượu vào thì lời ra. Người cấp dưới ấy đã đứng lên quát mắng tên đeo kính nịnh bợ kia, thay cho trưởng phòng của mình trút giận. Cũng vì thế mà giữa hai người xảy ra ẩu đả. Trưởng phòng Park can ngăn thì bị tên đeo kính hất ngã ra sàn. Buổi tiệc thịt nướng kết thúc không mấy êm đẹp, không thể nhẫn nhịn hơn được nữa. Jong Hun quyết tâm tìm ra điểm yếu của tên khốn do. Anh không thể sống cúi đầu mãi thế này được. Trưởng phòng có được lịch sử liên lạc của tên khốn do, anh tra cứu từng số điện thoại một. Ông nói ông muốn ăn món của cháu dâu mình nấu. Chu Kỳ, cô diễn viên từng làm cho bộ phim của anh thất bại, lại tiếp tục đến tìm gặp anh. Lần này còn dẫn theo cả người trợ lý khi xưa của anh. Người này lúc trước chỉ là cấp dưới, bây giờ đã có xe sang để đi. Nhìn lại mình, Ki Hun cảm thấy chán đời vì hoàn cảnh hiện tại đúng là đời người lên voi xuống chó. Vì giám đốc Park người chống lưng cho anh trưởng phòng đã bị điều đi công tác xa, nên giờ đây người của tên khốn do luôn chèn ép đến bàn làm việc lục lọi, mang tài liệu của Jong Hun đi tiếp tục điều tra việc phong thư hối lộ kia. Jian thấy vô cùng ngứa mắt, thế nên cô đã gợi ý cho Jong Hun đến bốt điện thoại công cộng để điều tra.
nơi đó sẽ tìm ra được những cuộc gọi bí mật. Không ngờ thấy lời của cô gái này nói có lý. Jong Hun ngay lập tức bắt taxi đến bốt điện thoại gần công ty nhất. Ở đây anh tình cờ gặp vợ của mình. Ở văn phòng kiến trúc, mọi người của CEO tự ý lục lọi đồ đạc của trưởng phòng Park nên cấp dưới của anh ức chế. Anh ta gọi điện cho Jong Hun hỏi phải xử lý thế nào, có cần ngăn họ lại không. Jong Hun nói cứ kệ họ đi, có tìm cũng ra bằng chứng gì. Bên này anh đang miễn cưỡng ngồi ăn trưa cùng vợ, cuộc hôn nhân của hai người đang trên đà đổ vỡ. Cô ấy luôn muốn anh nghỉ việc ở công ty hiện tại để tự mở công ty cho riêng mình. Nhưng thực chất sau lưng anh, cô ấy lại gọi điện cho tên tình nhân CEO nói với hắn, chắc chắn chồng cô sớm sẽ nghỉ việc thôi. Jong Hun cũng không ngốc, anh bắt đầu nghi ngờ cô vợ này. Nhớ lần trước ngồi trên xe vợ anh tìm được thẻ ra vào khách sạn. Lúc đầu chỉ nghĩ đó là thẻ dịch vụ quảng cáo mà thôi, nhưng ngay tối hôm nay, Jong Hun tận mắt thấy vợ mình đi vào khách sạn đó. Càng kỳ lạ hơn một lúc sau tên khốn do kẻ thù của anh cũng vào khách sạn đó. Không thể không hoài nghi, thế nên Jong Hun lập tức đến một quán cà phê ngồi gọi điện cho vợ hỏi cô đang ở đâu. Và nhận được câu trả lời em đang làm việc trong lúc gọi điện cho cô ta. Nam chính còn cố ý mượn điện thoại của phục vụ gọi vào số máy khác bên phía cô vợ. Quả nhiên có tiếng chuông điện thoại vang lên, từ đây anh có thể chắc chắn đầu mình đã cao lên 2 mét rồi. Khi biết được sự thật không những không điên loạn mà nam chính lại tự trách chính mình. Bản thân vô dụng làm mãi không được thăng chức, để cô ấy sống trong căn chung cư cũ. Suốt ngày chỉ lo công việc để cô bơ vơ một mình. Trong lúc người chồng suy sụp tinh thần thì cô vợ lại đang vui vẻ đi cắm trại, nướng thịt cùng tình nhân gian gian díu díu mập mờ của mình. Sau đó mang vẻ mặt vô cùng giả chân về nhà rồi đóng vai người vợ nội trợ của gia đình, tiếp tục bếp núc như một cô vợ đảm đang. Jong Hun không vạch trần vợ, nhưng anh cũng chẳng thiết tha gì với cô ta nữa. Bên phía Ji-an tên chủ nợ lại tìm đến nhà cô, hôm nay là ngày giỗ của bố hắn ta, người mà bị Ji-an sát hại vào 10 năm trước. Kể ra thì tên này vừa đáng ghét vừa đáng thương. Hắn bị nỗi đau mất bố hành hạ dần tha hóa và biến chất đi bản tính lương thiện vốn có, tâm lý méo mó mà muốn hành hạ Ji-an. Trong nhà Ji-an còn có bà, cô không dám manh động vì sợ hắn ta sẽ làm hại bà của cô. Hôm sau đi làm Ji-an bị đồng nghiệp nam lớn tiếng quát mắng, còn định động chạm tay chân với cô. Bởi vì bữa tiệc thịt nướng hôm qua cô đã tát anh ta một cái đau đớn. Lúc Jong Hun hỏi lý do, cô đã trả lời vì tên đó nói xấu anh. Bên này tên đồng nghiệp nam cũng nghe những đồng nghiệp khác kể lại. Hôm qua lúc uống say, anh ta đã nói trưởng phòng Park vô dụng. Nhận thấy lỗi sai của mình, anh ta đã ngay lập tức gọi điện xin lỗi trưởng phòng của mình 10 lần. Chuyện xích mích của các cánh đàn ông cứ vậy coi như xí xóa. Jong Hun cùng Ji-an ngồi uống rượu tâm sự. Ji-an sợ chuyện mình từng mưu sát sẽ bị người khác biết. Jong Hun lại sợ chính cuộc sống hiện tại tâm sự dần thấu hiểu, khoảng cách của họ cũng xích gần nhau hơn. Sáng hôm sau tại văn phòng dọn dẹp vệ sinh của hai anh em, cô diễn viên xinh đẹp lại tìm đến Ki-hun. Cô này tuy đẹp mà nói chuyện rớt cái duyên, liên tục chọc ngoáy vào nỗi đau làm phim thất bại của Ki-hun, nên bị chú đuổi thẳng cổ ra khỏi phòng. Làm việc tại công ty kiến trúc anh hai Jong Hun cũng chẳng dễ chịu hơn là bao. Anh được chủ tịch để ý đến thường xuyên động viên công việc, khiến tên mắt kính ghen nổ mắt. Thế là hắn ta gọi riêng Jong Hun đến một phòng riêng, nhắc nhở anh chủ tịch chỉ đang thương hại anh, không hề coi trọng anh nên đừng tự mãn. Jong Hun nhẫn nhịn, anh không đáp trả mà chỉ ngồi nghe. Con người anh trước giờ vốn luôn trầm lặng như vậy. Trở lại với cô diễn viên xinh đẹp, cô đang cùng đồng nghiệp ăn tối. Nghe họ nói xấu sau lưng Ki-hun, cô ấy ngứa tai không chịu được. Những kẻ đang ngồi ở đây có được địa vị như ngày hôm nay khi trước đều là nhờ Ki-hun nâng đỡ, thế mà giờ anh ấy sa cơ lỡ bước. Lũ người này ấy vậy mà lại tụ tập nói xấu sau lưng người ta. Chửi xong lũ vô ơn đó, cô ấy đi một mạch đến trước nơi làm việc của Ki-hun. Cô diễn viên khóc vì khả năng diễn xuất tệ của mình. Đằng sau cuộc sống nhộn nhịp của cô ấy là một sự chán ghét bản thân vô cùng. Bởi ánh hào nhoáng bề ngoài chỉ là vỏ bọc cho một trái tim đầy vết xước. Cuộc đời là những nỗi đau thầm kín, giống như vợ chồng Jong Hun. Dù người chồng đã biết tất cả, còn cô vợ thì cứ giả vờ với vai diễn của mình. Cô thúc giục anh mau nghỉ việc để tự mở công ty. Hôm sau tên khốn do tổ chức cắm trại cùng chủ tịch Jong Hun cũng đến tham gia. Hình như anh ấy đã quyết tâm lấy lòng chủ tịch tranh giành quyền lực để trả thù đời. Sáng hôm sau ba người đàn ông quyết định nướng thịt cho bữa sáng. Lều trại này là lều tên khốn do dựng vào hôm đi ngoại tình với vợ của Jong Hun. Hắn ta vẫn chưa thu dọn mà hôm nay tiếp tục dùng đến. Cũng chính vì sơ suất đó mà lúc Jong Hun đi vào lều tìm gia vị ướp thịt, anh đã phát hiện ra bao tay của vợ mình. Nam chính sững sờ tại chỗ, không biết rốt cuộc mình đã bị cắm sừng bao lâu rồi. Tưởng tượng ra cảnh đôi nam nữ kia thân mật, Jong Hun bàng hoàng đến nín thở. Anh cố gắng điều chỉnh tâm trạng, cất bao tay của con vợ vào túi. Bên ngoài tên khốn do lúc này đang nhắn tin cho cô vợ, hỏi vì sao lại để chồng đến đây. Jong Hun đứng sau lưng từ bao giờ đọc được, đe dọa hắn không được gửi tin nhắn đó đi. Buổi tối nướng thịt nam chính cứ nhìn chằm chằm tên Do như muốn ăn tươi nuốt sống thằng cướp vợ cháo trận này. Điều này khiến hắn khó chịu tìm cách né tránh, đứng dậy xếp củi. Sau khi nướng thịt xong, Jong Hun mang đồ đi rửa. Jun Yang chạy theo sau gây sự, anh ta công khai nói ra quan hệ của mình và vợ nam chính như lẽ thường tình. Jong Hun tức điên ném đồ xuống đất, bộ dạng nhút nhát trước đây biến mất. Thay vào đó là dáng vẻ của tội đồ phẫn nộ. Nam chính biết tên khốn này chỉ muốn hơn thua với mình, muốn anh nghỉ việc. Nếu thật sự hạ bệ được nam chính rồi hắn ta sẽ vô cùng thỏa mãn. Đạt được mục đích rồi hắn chắc chắn sẽ không cưới một người đàn bà đã có chồng. Nói cách khác, hắn ở bên vợ nam chính chỉ là để lợi dụng cô. Cuộc nói chuyện đang căng như sắp đứt dây đàn thì bị một chiếc ô tô đi qua cắt ngang buộc phải tạm dừng.
Nhưng câu nói vừa rồi của Jong Hun như đánh trúng tim đen của tên khốn do khiến hắn ta e thẹn, cúm núm. Đến nỗi khi đi cất đồ bị trượt chân bể đầu chảy máu, nam chính phải đưa vào bệnh viện. Trong phòng băng bó vết thương sau khi y tá đã ra ngoài chỉ còn hai người đàn ông. Jong Hun đã buông lời cảnh cáo hãy tránh xa cô ấy ra, hãy tỏ ra chán ghét và nói chia tay với cô ấy. Không được để cho cô ấy biết là tôi đã biết việc cô ấy ngoại tình, hãy để cho gia đình tôi yên ổn. Nếu không tôi sẽ không để cho anh sống, sẽ khiến anh hối hận suốt đời. Bị lời nói của Jong Hun đe dọa, tên khốn do không dám hít thở mạnh. Cuộc nói chuyện của hai người đều đã được Ji-an nghe hết thông qua phần mềm nghe lén. Nhận ra nam chính vẫn còn muốn níu giữ mối quan hệ vợ chồng với cô vợ kia, Ji-an vô cùng buồn, cô ngồi sụp xuống đất. Có lẽ ở phút giây nào đó, cô đã thích người đàn ông đó mất rồi. Về đến nhà, Jong Hun lặng lẽ cất bao tay của vợ vào xe và vờ như chưa có chuyện gì xảy ra rồi đi lên nhà. Nam chính và cô vợ còn có một đứa con nhỏ, vì bận việc họ gửi đứa trẻ cho bà chăm sóc. Tối đó con trai gọi điện về cho bố, bố ơi cô giáo giao bài về nhà viết một đoạn văn nói về tài lẻ của bố. Thế bố có tài lẻ gì vậy ạ? Không biết nên trả lời con thế nào, Jong Hun đã tìm đến sự giúp đỡ của anh cả và em út. Cả ba anh em đến quán rượu của cô bạn vô săn nói chuyện. Ông anh cả với thằng em út vô công dỗi nghề, không khuyên nam chính nuốt mực sống thì cũng là hãy uống cạn chai rượu cho con nó trầm trồ. Sau một hồi nhiệt tình tư vấn thì cũng mần ăn được gì hợp lý. Cả bọn đành ra về, ba người đàn ông và một người phụ nữ đi bộ cùng nhau, nói cười rôm rả trên khung đường. Đến ngã ba ai về nhà nấy nói về cô chủ quán rượu. Cô ấy vẫn còn độc thân, sống trong một căn nhà trống vắng cô đơn đến đáng sợ, nhưng cuộc sống thì vẫn phải tiếp tục. Sáng hôm sau cô Hy vẫn phải dậy sớm ra quán rượu, chuẩn bị cho một ngày buôn bán tấp nập. Còn về chuyện tình tay ba của nam chính, mới sáng sớm lên công ty hai người đàn ông đã lườm liếc nhau thay cho lời chào. Tên Jun Yang ra vẻ thế thôi chứ khi vào phòng lại sợ chết khiếp. Hắn ta ngay lập tức nhắn tin cho Ji-an, ra lệnh cho cô tạm thời không được động vào Jong Hun. Ji-an từng nghe lén cuộc nói chuyện của hai người nên cũng hiểu được tình hình. Ngay cả khi cô vợ kia gọi điện đến thì Jun Yang cũng không dám nghe máy. Bên phía Ji-an, cô đang in tài liệu. Anh đồng nghiệp từng muốn động tay động chân với cô nay đã gặp quả báo. Cái máy in cũ rích lại giờ chứng khiến anh ta không biết phải xử lý thế nào, đành ấp úng mở lời nhờ Ji-an giúp. Ji-an cũng không hẹp hòi gì, cô không trả lời nhưng lại nhiệt tình đến giúp. Anh ta ngay lập tức đến mách tội Ji-an với Jong Hun. Nhưng thật không ngờ nghiệp quật đến nhanh thật. Jong Hun lạnh lùng đáp lại một câu, cô ấy còn đỡ hơn kẻ nói xấu sau lưng sếp. Nghe lời này khiến tên đồng nghiệp câm nín. Bên phía tên khốn do Jun Yang, anh ta đang bị tên cấp dưới đeo kính bám theo nịnh hót không ngừng. Đang điên máu thì cứ được đà chút giận luôn, anh ta nạt nộ nếu ông còn không câm mồm là tôi đuổi thẳng cổ chứ nhờn. Đến giờ tan làm, Ji-an và Jong Hun đi chung tàu điện ngầm. Ngồi gần nhau, Jong Hun mở lời bắt chuyện với Ji-an. Anh hỏi vì sao lại không đưa bà của cô đến viện dưỡng lão thì mới biết được. Vì không có tiền đóng nên bà bị họ đuổi ra. Jong Hun bức xúc thay Ji-an. Anh nói cho cô biết theo luật quy định thì người già không còn con và bị câm điếc sẽ được ở viện dưỡng lão miễn phí. Người cháu như Ji-an không cần có bổn phận phải chăm sóc bà. Khai thông tri thức cho cô xong, Jong Hun còn mời cô ăn cơm. Đến quán ăn, Ji-an bắt đầu ăn ngấu nghiến, miếng cơm miếng thịt cứ thế nằm gọn trong miệng cô. Ji-an cho rằng Jong Hun mời cô ăn cơm là đang thương hại cô, nhưng thật ra anh ấy làm vậy là vì muốn cảm ơn vụ Ji-an đã vứt 50 triệu kia đi. Nhờ vậy mới cứu được anh thoát khỏi cảnh bị đuổi việc bởi âm mưu của tên khốn do kia. Ji-an có vẻ chột dạ, anh ấy vẫn chưa biết thật ra cô muốn lấy số tiền đó làm của riêng. Lực bất tòng tâm, bất đắc dĩ mới phải vứt lại, nhưng có lẽ sẽ chẳng bao giờ cô muốn nói việc này cho anh ấy biết. Ăn xong hai người ra khỏi quán ăn, Jong Hun còn chu đáo chuẩn bị một phần thức ăn cho Ji-an đem về cho bà. Ji-an vô cùng cảm động, cô đem phần cơm về cho bà ăn ngon lành. Sáng hôm sau ở tiệm dịch vụ vệ sinh của hai anh em kia, dù bà mẹ đã già nhưng vẫn đến giúp hai thằng con báo đời dọn dẹp. Vừa xếp khăn bà vừa cằn nhằn khuyên thằng con cả hãy làm ăn đàng hoàng chăm lo cuộc sống cho vợ. Đừng để vợ suốt ngày đến đòi ly hôn vì có ông chồng rỗng túi vô dụng. Hết nghe mẹ càm ràm xong, lại đến thêm một cô diễn viên bám dai như đỉa tìm tới khiến Ki-hun như muốn phát điên. Ki-hun và anh cả phớt lờ sự có mặt của cô diễn viên, thu dọn đồ nghề lên chiếc xe hồng xến sẩm đi làm. Cô ấy đến có mang theo cơm tự làm cho Ki-hun ăn trưa, vậy mà phụ lòng người ta vậy đấy. Ở quán rượu của cô Hy, bà mẹ già đang cặm cụi dọn dẹp, lúc nào cũng quần quật làm việc, tuổi đã xế chiều nhưng vẫn phải đi phục vụ quán rượu kiếm tiền. Cùng lúc này ở câu trường, tên Jong đang đi cùng với chủ tịch liên tục nói về dự án lần này. Thế nhưng chủ tịch có vẻ không quan tâm đến dự án. Ông hỏi tên khốn do có phải anh đã làm gì có lỗi với Jong Hun hay không. Nhận thấy chủ tịch rất coi trọng Jong Hun nên tên khốn do lươn lẹo cho qua chuyện. Bên phía Jong Hun, anh được giám đốc lớn tuổi người đã bị đuổi khỏi công ty tìm gặp. Ông ta vẫn muốn biết kẻ đã gửi phong bì 50 triệu kia để hãm hại ông ta. Dù Jong Hun đã biết là CEO gửi, nhưng anh lại giấu không nói ra. Khi ông ta yêu cầu đưa danh sách cuộc gọi mà nam chính điều tra được, anh lại lấy cớ là làm mất rồi và rời đi. Thật ra anh ấy không muốn người khác biết được mình có một chiếc sừng dài trên đầu. Về đến nhà, Jong Hun lập tức xóa đi danh sách cuộc gọi. Cùng lúc đó cô vợ lại đang hưởng thụ uống rượu vang bên cạnh tình nhân sung sướng. Thế nhưng vì bị Jong Hun đe dọa từ trước nên tên đó không dám tiếp tục ở cùng cô vợ mà lấy cớ bận việc để rời đi. Anh ta đến gặp Ji-an, vì cần tiền nên cô vẫn đang làm việc cho tên họ do này. Cô cho hắn nghe cuộc nói chuyện của Jong Hun và giám đốc lớn tuổi. Biết được Jong Hun đã che giấu không khai ra hắn là người đã gửi tiền.
Cùng lúc đó ở bên quán rượu của cô Hy, sự xuất hiện của cô diễn viên khiến các ông chú nhìn đám đuối. Họ ganh tị với Ki Hun vì nghĩ cô ấy là người yêu của anh ấy. Còn anh thì ngán ngẩm bất lực dọa sẽ đánh chết con ả này, thế nhưng cô ấy vẫn mỉm cười vô tri. Bên phía nữ chính, cô bị tên chủ nợ đi theo đến tận chỗ làm để được yên ổn. Cô đã hẹn hắn ra một chỗ lấy 100.000 won trả cho hắn, thế nhưng nhận được tiền rồi mà tên chủ nợ vẫn chưa chịu đi. Hắn vẫn ở lại đây nghiến cà khịa cuộc đời thảm hại của Jian, nhưng cô căn bản là cũng đã quen với cảnh này rồi. Sáng hôm sau, Jian làm theo lời của Jong Hun đi đến Bảo hiểm y tế quốc gia, làm hồ sơ để bà được ở viện dưỡng lão miễn phí. Xong xuôi mọi việc cô lại đến công ty làm. Ở công ty, tên giám đốc đeo kính đang chửi mắng Jong Hun vì anh dám đi cắm trại cùng chủ tịch mà không gọi hắn đi cùng. Hắn cho rằng nam chính muốn lấy lòng chủ tịch để lên chức cao hơn hẳn. Jong Hun cạn lời không muốn dây dưa cùng tên này, nên anh im lặng không biện minh gì cả. Sau khi nghe tên kia chửi cho đã cái nư, thì nam chính đi đến và yêu cầu tên khốn do mau chia tay vợ mình. Hắn ta điên máu vì mất hết thể diện nên nổi khùng cãi tay đôi với nam chính. Hắn không sợ hãi nữa còn thách thức nam chính, nếu muốn thì có thể nói ra mọi chuyện. Sau khi về văn phòng nhận được cuộc gọi của cô vợ, hắn cũng ném thẳng cái điện thoại đi không thèm trả lời. Cuộc cãi vã vừa rồi của tên khốn do và trưởng phòng đã được Jian nghe hết, không nỡ nhìn cảnh Jong Hun dầu dĩ vì chuyện gia đình. Jian đã đến tìm gặp cô vợ kia, đưa cho cô ta nghe đoạn ghi âm mà tên khốn do nói anh ta muốn cặp kè với phụ nữ có chồng, vì những người phụ nữ đó tính cách trưởng thành và có nhiều kinh nghiệm. Chỉ đơn giản thế thôi chứ anh ta không hề yêu gì. Họ biết được mọi chuyện. Cô vợ suy sụp lái xe vào rừng khóc, còn Jian khi đã tiết lộ xong mọi chuyện cô muốn đi về nhà ngủ một giấc thật ngon. Nhưng khi bật phần mềm nghe lén xem Jong Hun đang làm gì, cô lại nghe được anh ấy đang ở quán ăn hỏi chủ quán sao hôm nay cô không đến. Ngay lập tức Jian sốc lại tinh thần chạy ngay đến đó, nhưng cô không hề biết tên chủ nợ từ nãy đến giờ vẫn luôn đi theo cô. Nữ chính đến quán ăn cũng là lúc nam chính đang định trả tiền đi về. Cô này nhỉ anh hãy ở lại uống cùng mình một ly. Jong Hun đồng ý. Họ uống hết ly này đến ly khác mà không nói với nhau câu nào. Khi bia đã ngấm, Jian mới bày tỏ lòng biết ơn trưởng phòng lại giữ cô lại làm việc, trong khi mọi người đều muốn đuổi cô đi. Cảnh tượng hai người uống bia vui vẻ đã lọt vào mắt của tên chủ nợ. Hắn có vẻ không thoải mái khi Jian ở cùng một người đàn ông khác. Sau khi uống bia xong, trưởng phòng còn đưa cô về đến nhà. Trước khi vào nhà, Jian đã lấy hết can đảm động viên trưởng phòng hãy cố lên. Trong cuộc sống lúc nào cũng sẽ có thăng và trầm. Nghe những lời đó khiến tâm trạng anh cũng nhẹ nhõm hơn. Còn tên chủ nợ vẫn chú ý quan sát từng nhất cử nhất động của cô ấy. Bên phía Jong Hun, vợ anh đã về nhà từ sớm, thấy cô ấy có vẻ buồn bã, anh còn an ủi cô khiến cô vợ vừa chột dạ vừa ân hận. Sáng hôm sau, nam chính có hẹn với một người, ông ta là tay chân của giám đốc lớn tuổi, đến thăm dò xem Jong Hun có đứng về phía tên khốn do không. Vì hôm trước giám đốc lớn tuổi muốn xem danh sách liên lạc, nhưng nam chính lại nói là xé rồi khiến hắn sinh nghi. Nhờ vào cách nói chuyện khôn khéo, anh đã khiến cho đám người đó tin mình không theo phe tên khốn do. Thế nên ngay sau đó bè phái của giám đốc lớn tuổi ở công ty đã đề cử cho trưởng phòng Bắc thăng chức. Anh cứ thế mà thẳng thừng lên làm giám đốc điều hành trong đợt sắp tới. Tên mắt kính hay bắt nạt Jong Hun, hắn ngay lập tức chạy đến mách với tên khốn do. Nhớ lại lời đe dọa của Jong Hun rằng sẽ không để anh ta yên nếu không sớm chia tay với cô vợ kia. Hắn ta căng thẳng vội gọi điện cho cô vợ nhưng không ai bắt máy. Khi biết mình chỉ là con đàn bà đã có chồng không hơn không kém trong mắt của hắn, cô đã không còn thiết tha gì tình cảm với hắn nữa. Tên khốn do thì cứ liên tục gọi, còn cô vợ lại tắt máy lái xe một mạch đến nhà mẹ chồng dự tiệc sinh nhật của bà. Hôm nay là tiệc sinh nhật của mẹ nên con trai con dâu đều đến cả. Cả nhà đông đúc chuẩn bị đồ ăn mọi thứ cho bữa tiệc. Cả nhà gọi video call cho đứa con trai của Jong Hun học ở xa. Nghe tiếng nói chuyện vui vẻ của gia đình đó, Jian bỗng chạnh lòng. Cô mồ côi cha mẹ không anh em chỉ có mỗi bà, gia đình Jong Hun nhìn chung còn vô cùng hạnh phúc. Họ cùng nhau chúc mừng sinh nhật, anh cả trốn vào một góc đưa tiền lương tháng này ông kiếm được cho vợ. Bà vợ cũng chịu tha thứ không ly hôn nữa vì nhận thấy sự cố gắng của chồng mình sau bao ngày chia xa. Sau bữa tiệc sinh nhật, cô vợ của Jong Hun lập tức đến gặp tên khốn do nói lời chia tay, kết thúc mối tình vụng trộm nhục nhã này. Còn bên phía ba anh em xong sinh nhật của mẹ, họ lại đến quán rượu của cô Hy quẩy tăng ba. Xong cuộc vui thì nhà ai nấy về. Còn Jian, cuộc sống của cô vẫn vỏn vẹn chỉ có sự trầm lặng và những nốt trầm. Làm xong việc thì về nhà chăm bà, cứ thế tiếp tục diễn ra tẻ nhạt. Bên phía tên chủ nợ, hắn đang cay cú, nhớ lại cảnh Jian thân mật cùng người đàn ông khác. Tên chủ nợ lập tức tìm đến anh bạn thân của Jian, dò hỏi công ty mà cô đang làm. Sau khi bất đắc dĩ lắm mới phải nói ra nơi mà Jian đang làm việc, anh bạn thân ngay lập tức gọi điện báo cho cô hãy nghỉ việc ở đó nếu không muốn bị tên chủ nợ quấy rầy. Jian thở dài ngao ngán. Cùng lúc đó ở quán rượu của cô Hy, mọi người như theo thói quen sẽ vẫn tụ tập lại đó cùng uống rượu sau một ngày làm việc mệt mỏi. Hôm nay có cả cô diễn viên và cô ấy đang rất buồn vì buổi thử vai sáng nay lại thất bại như những lần trước. Yu ra đam mê diễn xuất nhưng lại không có tài năng. Có lẽ người ta nói đúng, nghề chọn người chứ người không thể chọn được nghề. Quay lại với Jian, sau khi bà đã ngủ, cô âm thầm tiếp tục nghe lén cuộc sống của Jong Hun. Vô tình biết được việc tên chủ nợ đã tiếp cận lấy đi ví của anh ấy. Hắn ta an nhàn ngồi trong phòng xem giấy tờ của Jong Hun. Trong khi đó thì nam chính vì mất thẻ nên không thể vào công ty. Cũng chính vì thế mà đi làm muộn. Tên chủ nợ tìm thấy được danh thiếp công ty kiến trúc nên đã gọi điện vào số điện thoại của công ty muốn tìm gặp Jian. Sau khi đã xác nhận được cô thật sự làm ở đó, hắn ta liền cúp máy.
Sớm biết được ý đồ đen tối của tên chủ nợ, Jian đã bỏ việc ở công ty đến tìm hắn đe dọa. Nếu còn tiếp tục động vào những người xung quanh cô đây sẽ xiên hắn như cách mà cô đã từng xiên bố của hắn. Khi bị ép vào đường cùng bị chọc điên, tên chủ nợ đang định xuống tay với Jian thì tiếng còi cảnh sát vang lên. Đó là do Jian đã gọi báo hắn tội móc túi. Tên này cũng không phải dạng vừa mà là dạng rộng ra, hắn vứt bóp của Jong Hun ra ngoài cửa sổ để không bị buộc tội. Chính điều này làm Jian tức giận, cô quyết sẽ xiên tên khốn hâm dở này nếu hắn dám động vào trưởng phòng của cô. Nghe lời này khiến tên chủ nợ điển trai khó hiểu, hắn hỏi cô thích ông chú đó sao? Thì nhận được câu trả lời khẳng định ừ. Sau đó Jian với gương mặt lạnh lùng xuống tầng lấy lại ví cho Jong Hun, rồi đi đến quán cà phê nhờ nhân viên gọi điện cho Jong Hun, nói rằng có một cô gái đã tìm được ví tiền của anh. Jian không muốn lộ mặt vì không muốn nam chính biết quá nhiều về mình. Sau đó cô lên công ty làm việc như chưa hề có gì xảy ra. Tại công ty đang diễn ra cuộc họp bầu ra người sẽ lên chức giám đốc điều hành mới. Ứng viên sáng giá nhất là Jong Hun. Trong ủy ban chấp hành có phe phái của giám đốc lớn tuổi, họ tích cực ủng hộ cho Jong Hun. Nếu nam chính ngồi vào vị trí giám đốc điều hành thật thì bè phái thế lực của giám đốc lớn tuổi trong công ty sẽ lớn mạnh hơn và ông ta sẽ về lại được công ty. Điều đó đe dọa trực tiếp đến địa vị của tên khốn Do. Thế nên ngay lập tức hắn hẹn Jian ra ngoài nói chuyện riêng. Hắn đưa cho cô 10 triệu won, yêu cầu hãy giả vờ hẹn hò với Jong Hun, rồi từ đó đổ oan cho anh ta đã ép buộc cô phải qua lại với anh ta. Sau đó tên khốn Do sẽ lấy lý do này để hạ bệ nam chính. Về cùng tàu điện ngầm với Jong Hun, nữ chính liên tục nhớ lại những lúc ở cùng với anh ấy. Nhưng số tiền 10 triệu won kia thực sự quá lớn, nó có thể giúp ích rất nhiều cho cuộc sống của cô. Jian mang theo tâm trạng khó xử về nhà. Cô báo tin cho bà có thể ở viện dưỡng lão mà không cần tốn chi phí. Bà biết được là trưởng phòng Jong đã chỉ cho Jian biết điều này và bà cảm thấy vô cùng biết ơn anh ấy. Điều này càng khiến nữ chính thêm khó xử và tội lỗi, khi chính cô lại đang làm việc cho tên khốn Do. Cùng lúc này bên phía nam chính khi biết được tin anh lọt vào vị trí ứng cử viên cho vị trí giám đốc điều hành, anh em bạn gì của nam chính vui sướng còn hơn cả anh, họ kéo nhau đến quán rượu nhậu một bữa cho ra trò ra trống. Chưa gì mà anh cả đã kéo hai em ra ngoài đường, tưởng tượng ra cảnh khi Jong Hun lên làm giám đốc, anh sẽ nâng đỡ cho công ty dọn vệ sinh của họ. Đang mộng đẹp thì cô diễn viên xinh đẹp lại tìm tới, nở một nụ cười tươi rói, thế là kéo cả ba ông chú này trở về hiện thực. Sau đó họ lại tiếp tục kéo nhau vào quán nhậu tăng 2. Cùng lúc đó bên phía tên chủ nợ hắn đang cùng đàn em mình tìm cách hạ bệ Jong Hun. Tên đàn em nhớ lại lần Jian đem 50 triệu won kia đến trên bao bìa có ghi tên của Jong Hun. Biết được điều này vẻ mặt tên chủ nợ trở nên nham hiểm, kẻ nhắm vào Jong Hun không chỉ có một. Chuyển cảnh tên đeo kính nịnh bợ này đang bám đuôi theo sau tên khốn Do không thành, nên đành đến ăn cơm trưa với nhân viên cấp dưới, còn mặt dày đến nỗi ngồi chung với cấp dưới của Jong Hun để moi móc thông tin. Nhờ cái miệng nhiều chuyện của cô nhân viên có thủ với Jian, tên đeo kính đã biết được việc Jong Hun giúp đỡ nhân viên thời vụ Jian rất nhiều. Ngửi được mùi gì không lành mạnh, tên đeo kính ngay lập tức đến phòng thời vụ lấy hồ sơ của Jian, sau đó nhờ người điều tra thân phận của cô. Cùng lúc này ở chỗ tên chủ nợ đàn em của hắn đã gọi điện cho Jong Hun, tiết lộ cho anh biết số tiền 50 triệu won kia là do Jian đã trộm để đem đến trả tiền cho hắn ta đã thành công thực hiện kế ly gián. Biết được điều này, Jong Hun đã vô cùng sốc tâm lý đến nỗi làm việc không thể chú tâm được. Đồng nghiệp gọi tên mãi anh mới phản ứng lại. Sau khi tan làm, Jian rủ nam chính đi ăn, nhưng anh lại làm ngơ lấy cớ rời đi. Nhận ra điều gì khác thường, nên khi về nhà Jian lập tức mở phần mềm nghe lén ra. Cô mới bàng hoàng nhận ra Jong Hun đã biết mình trộm tiền của anh ấy. Quay lại tên đeo kính, sau khi điều tra ra, hắn đã đi mách lẻo với tên khốn Do về việc Jong Hun tuyển một người không có bằng cấp như Jian vào làm việc, mà không biết rằng cô ấy cũng chính là tay trong của hắn. Thế nên tên khốn Do ngay lập tức bênh vực Jian và mắng té tát vào mặt tên đeo kính, khiến hắn câm nín ngay và luôn. Quay trở lại với cô vợ kia, cô ấy vẫn còn suy sụp vì nỗi đau bị tình nhân lừa dối và cảm giác tội lỗi khi đã phản bội chồng. Thế nên muốn làm gì đó bù đắp cho Jong Hun. Cô vợ đã nghi ngờ Jian cùng một ruột với tên khốn Do, thế nên đã hẹn nữ chính đến gặp mặt cô ta, yêu cầu nữ chính hãy nghỉ việc ở công ty. Số tiền tên khốn Do trả cho cô để hãm hại Jong Hun cô ta sẽ trả lại gấp đôi. Jian không phải là người dễ bắt nạt, cô nói thẳng sẽ không nghỉ việc và còn cho cô ta biết chuyện ngoại tình của chồng cô đã biết cả rồi. Nghe được tin này khiến cô ta hoang mang sợ hãi cực độ. Cùng lúc này Jong Hun cũng đi gặp bác dọn vệ sinh ở công ty lúc trước từng giúp Jian ngắt điện trộm tiền. Ông thừa nhận chuyện đó và kể cho anh nghe về hoàn cảnh khó khăn của nữ chính. Cô ấy mồ côi bố mẹ thì bỏ đi vì nợ một khoản tiền khổng lồ. Lễ tốt nghiệp cấp 2 của cô bé Jian không một ai đến dự, chỉ duy ông chú bảo vệ không phải ruột thịt đến cùng cô. Từ đó thì cô bé sống cùng người bà câm điếc. Cô ấy mồ côi bố mẹ thì bỏ đi vì nợ một khoản tiền khổng lồ. Biết được hoàn cảnh của nữ chính, Jong Hun quyết định tha thứ cho cô. Anh còn tìm gặp tên chủ nợ muốn trả hết số tiền bao năm nay đã giày xéo Jian. Nhưng tên này làm gì dễ buông tha cho nữ chính, hắn ta không cho phép ai được trả nợ thay cả. Nghe lời tán tận lương tâm này chọc Jong Hun tức điên, anh dùng vẻ mặt lạnh như băng mà không cần cố đe dọa hắn. Đừng để tôi sử dụng đến nắm đấm với cậu. Và thế là hai người đàn ông lao vào Innova với nhau vì một cô gái nhỏ bé và yếu đuối. Tại sao mày lại đánh con bé tội nghiệp thế chứ? Tại vì nó sát hại bố tôi. Nghe được câu này Jong Hun bàng hoàng đến đơ người. Jian thông qua phần mềm nghe lén cũng sững sờ tại chỗ, bí mật mà cô cố giấu kín đã bị tiết lộ một cách trần trụi.
Cứ tưởng Jong Hun biết được sự thật tàn nhẫn đó sẽ chán ghét cô, nhưng không, thái độ của anh hoàn toàn trái ngược lại với tên khốn kia. Anh hiểu khi con người ta bị ép vào đường cùng sẽ bộc lộ ra bản năng sinh tồn để bảo vệ bản thân. Anh đứng về phía Jian nhất quyết bảo vệ cô, thay cô giáng những cú đấm của sự phẫn nộ để trả thù vào người tên chủ nợ. Jian vẫn đang nghe từng cử động của hai người, cô vô cùng cảm động. Hóa ra trên đời này cũng có người vì cô mà đánh nhau và sẵn sàng tha thứ mọi lỗi lầm trước kia của cô. Người đó lại chính là Jong Hun. Anh ấy thường ngày điềm tĩnh nay lại trở nên hung hăng như thế, tất cả là vì cô nhân viên tội nghiệp Jian. Cả hai đánh nhau thương tích đầy người, máu chảy từng giọt động lại trên mặt. Anh ấy vẫn ngoan cố muốn trả nợ thay Jian. Sau đó hội anh em bạn gì ở nhà khi biết được thằng em Jong Hun bị người ta đánh, cả bọn liền bỏ hết nhậu nhẹt hang máu, kéo quân đông như quân Nguyên quyết chơi một trận tới nái. Sau khi gặp được Jong Hun trên đường về, họ vây quanh hỏi han tình hình của anh. Còn Ki Hun không chịu bỏ qua, quyết chạy đi tìm thằng nào dám đấm ông anh mình. Chỉ khi bị cảnh sát đến giải tán, họ mới chịu đỡ nam chính về quán xử lý vết thương. Sau trận đánh cùng với tên trai trẻ đầy sức trẻ kia, Jong Hun cảm nhận như mình đã sống dậy một lần nữa, cứ như là anh đã trút hết những tế bào mềm yếu, nhàm chán thường ngày vào cú đấm, để bây giờ trong người sảng khoái lạ thường. Khi về đến nhà, cô vợ thấy mặt chồng bị thương thì sốt sắng, nhưng nhận ra anh ấy đã biết mình ngoại tình. Ấy vậy mấy ngày nay vẫn làm như không có chuyện gì xảy ra. Cô ta vô cùng xấu hổ trốn vào phòng mà khóc vì lỗi lầm của bản thân, vì sự cô đơn và sứt mẻ vậy mà lại đi dối lừa một người chồng vị tha như thế. Quay lại với Jian, sáng sớm hôm sau cô đã đem toàn bộ số tiền mình có, rồi lặng lẽ tới ngân hàng chuyển hết cho tên chủ nợ, muốn chấm dứt toàn bộ dính líu đến hắn ta. Nhận được tiền của Jian, tên chủ nợ buồn bã ra mặt không hiểu nổi lòng mình là thương hay là ghét, có lẽ anh ta cũng không thể biết được bản thân mình nữa. Bà của nữ chính ngày mai có thể được chuyển vào viện dưỡng lão. Ngay tối hôm đó cô đã đứng chờ Jong Hun đi làm về, rồi đưa cho anh quà, chân thành cúi đầu cảm ơn anh vì tất cả những gì anh đã giúp tôi. Sáng hôm sau nam chính đến giúp Jian, cõng bà ra xe đến viện dưỡng lão. Anh còn đi theo đến tận nơi để giúp thu dọn giường bệnh. Người bà nắm lấy tay anh ấy bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc. Sau đó đến lượt Jian tạm biệt bà. Cô không nỡ rời xa người thân duy nhất của mình trên cõi đời này, nhưng có lẽ chỉ khi sống ở đây, bà cô mới được chăm sóc tốt nhất. Trên đường về, nữ chính lấy hết can đảm hỏi nam chính, sau khi biết được con người thật của cô, anh cảm thấy thế nào? Có ghê tởm hay đáng sợ không? Nhận được câu trả lời ấm lòng rằng anh ấy không phán xét cô thế này thế kia. Dù thế nào thì anh cũng tôn trọng cô, vì họ đều chỉ là con người mà thôi. Cùng lúc này bên phía cô, vợ cô đang gặp tên khốn Do, chất vấn hắn tại sao lại không nói cho mình biết Jong Hun đã biết hết chuyện ngoại tình, nhưng hắn ta lại mặt dày yêu cầu quay lại và muốn cô giả vờ như không biết gì hết, cứ kệ tên chồng ngu ngốc của cô ở nhà. Nhận ra người chồng dù đã biết mọi chuyện nhưng vẫn chọn tha thứ cho mình, cô vợ càng thêm hổ thẹn ngồi trong xe nhớ lại trước kia cô đối xử lạnh nhạt, luôn xa lánh chê bai chồng vô dụng. Cô ta cuối cùng cũng biết hối hận, khóc cạn cả nước mắt vì hạnh phúc vốn có của mình bao người mơ ước. Ấy vậy mà lại vì một chút trăng hoa ong bướm, lời ngọt bên ngoài mà rời bỏ hạnh phúc ấy. Bên này Jong Hun đến gặp lãnh đạo cấp cao của công ty nói ra mong muốn của mình, xin họ hãy tin tưởng tiến cử anh vào vị trí giám đốc. Cuộc nói chuyện này đã bị Jian đem cho tên khốn Do nghe, hắn ta vừa lo lắng vừa tức điên, nhưng hiện tại không thể làm gì, dù Jong Hun giúp cô rất nhiều, nhưng Jian đã nhận số tiền 10 triệu won của tên này để trả hết nợ, nên cô vẫn phải ở phe của hắn. Hắn ta yêu cầu Jian 2 ngày nữa phải làm sao đó để làm giảm uy tín của Jong Hun trong mắt lãnh đạo cấp cao. Bên này cô vợ đã biết lỗi sai của mình, để chuộc lỗi cô đã dành thời gian đến thăm văn phòng làm việc của hai anh em, giới thiệu nguồn khách hàng cho họ. Sau đó ba người về nhà mẹ chồng ăn cơm, nhận được điện thoại của anh cả. Jong Hun không đi nhậu cùng anh em mà chạy ngay về nhà ăn cơm cùng gia đình. Có thể thấy anh ấy vẫn rất quan tâm đến cô vợ này, còn về Jian đang cô đơn một mình về nhà. Bây giờ cô chỉ sống một mình mà thôi, trở lại khoảng thời gian lạnh lẽo mà bản thân vốn đã quen thuộc từ lâu. Chuyển cảnh đến nhà của hai anh em tấu hài kia. Ông anh cả nhân lúc thằng em ngủ đã lén giấu một ít tiền chung của hai anh em vào một chỗ riêng. Vừa hành việc xong chưa kịp cất về chỗ cũ thì thằng em út đã tỉnh dậy, may mà nó chưa phát hiện. Ki Huna nhận được điện thoại của cô diễn viên Iu ra liền chạy ra gặp mặt luôn. Ngày hôm sau tên khốn Do cho người điều tra, khi biết được Jong Hun đã giúp bà của Jian đến viện dưỡng lão, nghi ngờ cô sẽ cảm động trước lòng tốt của Jong Hun và phản bội lại hắn ta, nên hẹn cô ra gặp mặt đe dọa. Trong lúc cả hai nói chuyện thì Jian phát hiện có một kẻ đang đứng đằng xa chụp lén. Ngay lập tức cô đuổi theo, nhưng chỉ lấy được chiếc máy ảnh, còn người kia đã chạy mất. Cũng chính vì chuyện này mà tên khốn Do không tra khảo thêm nữa để cô ra về. Thật ra người chụp lén không ai khác, chính là anh bạn thân nữ chính. Biết tên khốn Do hẹn mình ra là đã nghi ngờ mình, thế nên cô đã nhờ anh bạn giả làm kẻ bám đuôi để cô lấy cớ rời đi. Trên đường về nhà, Jian phát hiện ra kẻ theo dõi, thật sự hắn ta đang ngồi trong xe xem nhất cử nhất động của Jong Hun. Biết đó là người của tên khốn Do theo dõi Jong Hun để tìm ra sơ hở của anh. Thế nên Jian cố tình đi theo sau Jong Hun, cô cũng mượn cớ này để nói ra hết lòng mình rằng tôi thích chú. Nếu chú không thích tôi thì hãy đánh vào sau gáy để tôi tỉnh táo lại đi. Nếu không tôi sẽ nói cho cả khu phố này biết Jong Hun thích Jian. Không để cho Jian điên cuồng thêm nữa, Jong Hun đã thật sự đánh vào sau gáy của cô. Chính anh cũng không hiểu nổi cảm xúc của mình là thế nào nữa. Anh còn có vợ, dù chưa hề ly hôn nhưng cũng chẳng thể yêu thương nổi. Còn Jian thì là cấp dưới của anh, mối quan hệ phức tạp này khiến Jong Hun khổ não.
Hôm sau lên công ty, Jian đã đến lấy lại quà mà cô tặng cho Jong Hun lúc trước. Khi phát hiện ra điều đó, anh đơ người có vẻ mất mát. Những bức ảnh chụp lén hôm qua đã đến tay những người thuộc bè phái của giám đốc lớn tuổi. Họ chất vấn Jong Hun có quan hệ gì với cô gái tên Jian đó, có phải anh đã giúp đỡ cô ấy rất nhiều hay không? Anh không thích cô ta chứ, tại sao lại tuyển cô ta vào làm? Những câu hỏi dồn dập khiến anh cứng họng không biết phải trả lời làm sao. Ở công ty căng thẳng như thế, về nhà cũng chẳng khá hơn là bao. Nam chính chưa kịp ngả lưng nghỉ ngơi đã phát hiện ra cô vợ lại gọi điện cho tên tình nhân CEO kia. Từ đây anh cũng biết được cô ta đã biết chuyện anh biết cô ngoại tình, chỉ là đang giả vờ mà thôi. Cuộc sống và gia đình làm Nam chính quá đau đầu, nên sáng hôm sau anh đã xin nghỉ làm ở công ty để đi lên núi thư giãn và gặp một người thầy tu. Đó không ai khác chính là chồng của cô chủ quán rượu. Vì không chịu được cuộc sống mệt mỏi nên đã xuất gia đi tu cho lòng bình yên. Nhìn sự thanh thản hiện rõ trên mặt thầy tu, Jong Hun cũng có ý định cạo đầu làm thầy cho rồi. Cuộc sống quá mệt mỏi với người đàn ông tuổi xế chiều này. Cùng lúc này bên phía tên khốn Do, hắn ta vẫn chưa hết nghi ngờ Jian, thậm chí hắn còn thuê chuyên gia dò tìm máy nghe lén trong phòng mình. Vì nghĩ mình cũng đang bị Jian theo dõi, nhưng kết quả không thu được gì. Hắn gọi Jian đến nói chuyện. Tên này dù đã biết hôm qua cô bị Jong Hun đánh, nhưng hắn vẫn giả vờ dò hỏi xem Jian có nói dối mình không. Nữ chính thừa biết tên cáo giả xảo quyệt này, nên cô cũng thuận nước đẩy buồm, giả vờ thành thật khai báo hết. Còn Jong Hun lúc này anh phụ nhà sư bưng gạch lát sân, sau đó hai người cùng nhau ăn cơm tâm sự về cuộc sống, ngồi ôm nhau thắm thiết. Ở quán rượu, cô Hy và bà mẹ đang làm ốc cho bữa tối của đại gia đình. Trong khi đó, Ki Hun trốn một góc nhắn tin cho cô diễn viên. Trước kia xua đuổi người ta bao nhiêu thì giờ lại điếu đổ bấy nhiêu. Đến nỗi khi biết tin cô ấy buồn vì lần thử vai này lại thất bại, anh ngay lập tức bỏ bữa ăn chạy ngay đến nhà cô. Bãi nôn của cô trên cầu thang anh cũng nhanh chóng dọn dẹp, vì sợ bà hàng xóm thấy sẽ chửi mắng cô. Dọn xong, Ki Hun lập tức chạy vào trong nhà an ủi yêu ra. Em út ở với Krat, anh cả nhắm mồi cùng bạn ở quán rượu, còn Jong Hun ngủ lại chùa cùng sư thầy. Hai người chưa kịp yên giấc thì ông anh cả gọi lôi kéo cho bằng được Jong Hun về ăn ốc cùng. Thêm cả cô chủ quán rượu cùng nài nỉ. Nghe được giọng cô ấy, sư thầy đột nhiên đứng hình chạnh lòng. Dù sao trước kia cũng là người từng thương, nhưng anh không dám phát ra tiếng nói, không muốn cô ấy lại đau khổ khi nghe thấy giọng mình. Sư thầy lập tức chở nam chính xuống núi, còn anh tiếp tục quay về cuộc sống thanh tịnh, tránh xa phàm trần đầy cám dỗ. Ngày hôm sau, nhờ những lời động viên của sư thầy, Jong Hun đã lấy được tự tin, sức mạnh tinh thần tăng lên vượt trội. Anh xông thẳng đến phòng làm việc của tên khốn Do, hét lớn vào mặt hắn. Tại sao lại nói cho cô vợ biết chuyện anh đã phát hiện cô ta ngoại tình? Việc này khiến cả văn phòng được phen xôn xao vì tiếng hét lớn. Hôm nay ông trưởng phòng mình lạ quá, nhưng tên khốn Do thật sự không hề nói gì. Hắn cũng chẳng biết người đã tiết lộ cho cô vợ chuyện đó lại là Jian. Nghe tiếng động lớn, tên đeo kính luôn nịnh bợ cấp dưới của hắn sốt sắng tìm chìa khóa mở cửa bên trong. Lúc này Jong Hun đã đấm cho tên cặn bã này một phát, cũng chính vì thế mà một cuộc họp cán bộ cấp cao diễn ra. Tên khốn Do nhân cơ hội đó đổi trắng thay đen, hắn ta chối chuyện ngoại tình, cho rằng hắn và cô vợ của Jong Hun chỉ là bạn cũ với nhau mà thôi. Một tên vừa ăn hàu vừa la làng trắng trợn. Jong Hun cũng chẳng thèm chấp mà cãi tay đôi với hắn ta làm gì. Anh sẽ dùng thực lực để nói chuyện. Cú đấm vào mặt tên khốn Do khiến nam chính cảm thấy sảng khoái hơn, vì đã trút bỏ được những khó chịu đè nén bấy lâu. Thế nên tối đó anh đã đuổi theo Jian hỏi cô tại sao lại lấy lại món quà. Jian buồn bã nói ra lời xin nghỉ việc, cô muốn ông chú này hãy cứ đuổi việc mình đi để không ảnh hưởng đến công việc của anh. Nhưng Jong Hun lại quát lên từ chối. Anh muốn bỏ qua hết hiểu lầm và sai phạm của cô trong quá khứ. Từ giờ họ sẽ là bạn của nhau, thoải mái nhìn mặt nhau mà sống vui vẻ, chứ không phải cứ tránh né ủ rũ khi gặp nhau. Jian không trả lời nhưng cô cũng thầm chấp nhận. Cùng lúc đó, hội anh em cây khế theo thường lệ tụ tập lại quán rượu nói chuyện với nhau. Hôm nay có sự tham gia của cô diễn viên Yêu Gia. Cô đến uống cùng bà chủ để quên hết chuyện buồn của ngày hôm nay. Tiệc tan, cô ghi lại một mình cô đơn trong căn nhà trống vắng. Chồng của cô giờ đã thành thầy tu, cũng ở một mình cô đơn. Tôi đến lại ngồi thiền để tâm an tịnh, nhưng tâm anh ấy lúc này không thể tịnh nổi vì vẫn còn vương vấn người vợ của mình. Anh ta cũng giống Jong Hun, có một cuộc sống đầy ngột ngạt. Lúc này Jong Hun đang ở cùng vợ, cả hai tiếp tục giả vờ sống với nhau nhưng gượng gạo thì sẽ chẳng được mãi. Cô vợ không chịu nổi cắn rứt lương tâm đã quỳ xuống nhận hết mọi tội lỗi. Jong Hun cũng đã bộc lộ hết những bất mãn bấy lâu nay. Anh liên tục chất vấn vợ, tại sao lại đối xử với mình như thế. Dù có tức giận thế nào thì anh vẫn kiềm chế đấm vào cửa chứ không động tay với kẻ ngoại tình này. Dù sao cô ta cũng là phụ nữ, chân yếu tay mềm, đau lòng cách mấy, bất lực đến nhường nào nên anh đành phải quỳ luôn xuống cùng vợ. Cuộc hôn nhân gắng gượng này thật mệt mỏi, còn đứa con của họ thì phải làm sao đây chứ? Ngày hôm sau, Jong Hun đem những tiêu cực xả hết vào trận bóng. Thế nhưng những suy nghĩ về cuộc cãi vã hôm qua với vợ vẫn cứ luẩn quẩn trong đầu anh. Ai có ngờ rằng người vợ xinh đẹp đảm đang kia. Ấy vậy, chưa hết rắc rối này, rắc rối khác đã vội ập đến. Vì vụ đấm tên khốn Do nên Jong Hun bị bè phái của giám đốc lớn tuổi khiển trách. Anh vừa có tin đồn gian díu với cô đồng nghiệp, anh hôm qua lại đấm cả tên khốn Do. Họ lo lắng anh sẽ mất chức giám đốc điều hành vào tay phe phái của tên khốn Do. Đến lúc đó thế lực trong công ty của hắn sẽ lớn hơn và họ sẽ bị chèn ép. Hết giờ làm, nam chính đưa Jian về nhà thì bị lũ anh em bạn gì bắt gặp. Thế là cả đám đòi đi theo. Jian ngượng ngùng không quen vì cuộc sống của cô vốn trầm lặng, chẳng có lấy nổi một người bạn nào. Bây giờ nhiều người ở bên cạnh như thế khiến cô không biết phải làm sao.
Có phải cô đã có được những người bạn thật sự đầu tiên của đời mình không? Cô chủ quán rượu dịu dàng niềm nở khoác lấy cánh tay Jian, cùng cô đi bộ về nhà. Cảm giác đó vừa ấm áp vừa tuyệt vời biết bao. Sáng hôm sau, cuộc chiến căng thẳng của những người trưởng thành lại bắt đầu. Ki-hun âm thầm đến trường quay xem Yoo ra diễn. Khi thấy cô bị đạo diễn chỉ trích thậm tệ, anh đã rất đau lòng, thế nhưng khi cô ấy đến tìm mình để than vãn, anh lại lạnh lùng nói những lời thậm tệ, cũng chỉ vì muốn cô mạnh mẽ hơn. Đừng cứ suốt ngày khóc lóc, yếu đuối như thế nữa. Mặt khác, cô vợ và tên khốn do đang có một buổi hẹn mặt đối mặt, không phải để nối lại tình xưa, mà cô nghiêm túc cảnh cáo hắn không được động vào chồng của cô nữa. Nếu không, cô sẽ nói ra tất cả những âm mưu trước kia của hắn ta, đến lúc đó quyền lực hiện tại của hắn sẽ bị lung lay, cả hai sẽ cùng thảm hại như nhau. Nếu muốn cô âm thầm rút lui chịu mọi tủi nhục thì phải để cho Jong-hun yên. Bị đe dọa như thế, hắn ta tạm thời không dám manh động, hắn bắt buộc phải gọi điện cho thuộc hạ, căn dặn không thể phát tán những hình ảnh chụp lén Jong-hun cùng Ji-an lúc trước để làm giảm uy tín của Jong-hun. Thật ra tất cả là do Ji-an nói với cô vợ hãy đe dọa tên khốn Do. Vì hắn chuẩn bị tung tin đồn ảnh hưởng đến chồng cô, nên cô vợ mới hẹn gặp hắn ta ra ngoài cảnh cáo. Xong xuôi mọi chuyện, cô gọi điện hỏi Ji-an có thích chồng mình không, và nhận được câu trả lời có. Ji-an về nhà, tên chủ nợ đã ngồi sẵn ở cửa đợi cô. Mọi khoản nợ cô đã trả đủ, nhưng tên này lại không muốn buông bỏ cô. Khi còn nhỏ, mỗi lần Ji-an bị bố của tên chủ nợ đánh ngất, hắn là người đã cõng cô về nhà, cho đến khi cô không chịu được mà xiên bố hắn, lúc ấy hắn mới sinh ra lòng hận thù với cô. Một người có trái tim ấm áp chỉ vì một phút bất đồng mà đánh mất đi chính mình. Quay lại với cặp đôi Ki-hun, hôm qua mới lạnh lùng xua đuổi Yoo ra, nhưng hôm nay Ki-hun lại đích thân tìm đến tên đạo diễn đã mắng chửi Yoo ra. Hắn ta trước kia là cấp dưới của Ki-hun, nên anh hiểu rõ hắn ta cũng giống anh. Vì kịch bản không được tốt, quay phim chắc chắn sẽ không thuận lợi, nên đã đổ mọi lỗi lầm cho diễn viên rằng nếu bộ phim đó có thất bại thì không phải do đạo diễn dở, mà là do diễn viên không đủ năng lực. Lấy cớ đó để cho bản thân mình cảm thấy dễ chịu hơn. Gây lộn với tên đó xong, Ki-hun đã tìm đến Yoo ra, anh bộc bạch nói hết mọi suy nghĩ đó của mình cho cô biết. Không phải cô không thể diễn xuất, mà là cô bị những lời chỉ trích vùi dập tài năng. Hãy cứ tự tin vào bản thân mình, cố gắng hết sức, đừng để những lời chỉ trích ảnh hưởng. Thông não chi thuật xong cho cô, hai người lại làm lành. Sau đó đêm khuya thanh tĩnh, họ chính thức xác định mối quan hệ yêu đương. Ngày hôm sau, ở công ty chính thức diễn ra cuộc họp bầu giám đốc điều hành. Hai phe đối địch ngồi đối diện nhau, một bên là phe của tên khốn Do, đối diện là phe giám đốc lớn tuổi. Tên đeo kính muốn chèn ép phe kia nên đã cố tình mời Ji-an đến để nói về mối quan hệ của cô với Jong-hun. Cô thừa nhận mình thích trưởng phòng và đã cùng chú ấy uống rượu đi về chung, nhưng đó chỉ là tôn trọng và giúp đỡ giữa những con người bình thường với nhau. Trưởng phòng anh ấy là một người đàn ông tốt bụng, đem người đến để hạ gục Jong-hun, ai mà có dè tên đeo kính đúng là tự lấy tay tát mặt mình mà. Vì đã giúp đỡ Jong-hun nên tối đến tên khốn Do đã tìm đến Ji-an, sau đó tát cho cô một phát vào gương mặt xinh đẹp ấy. Hắn ta còn lớn tiếng đe dọa cô phải nghỉ việc ở công ty ngay, nếu không sẽ nói chuyện cô nghe lén đời tư cho Jong-hun biết. Đến lúc đó cô sẽ bị người đàn ông đó chán ghét, thậm chí là kinh tởm. Ji-an không phải là người dễ bị bắt nạt, cô đem đoạn ghi âm hắn và cô từng trao đổi cách để hãm hại Jong-hun ra để uy hiếp. Nếu cô bị kéo xuống vũng lầy, hắn sẽ là người đi cùng cô. Bên này Jong-hun vẫn chẳng hay biết gì cả. Anh vẫn về nhà và đối diện với người vợ, họ chưa thể ly hôn vì đã có với nhau một đứa con. Đứa bé không có lỗi gì cả nên không thể để nó đau lòng. Quay trở lại với cặp đôi Ki-hun và cô diễn viên hôm nay đi diễn Yoo ra lại bị đạo diễn đến mắng, nhưng bây giờ cô không còn yếu đuối nữa. Ki-hun đã biên soạn cho cô một loạt câu chửi thề để đáp lại thằng đạo diễn, nhưng vì quên thoại nên cô phải lấy giấy ra đọc. Đạo diễn đọc xong không biết phải làm sao, chỉ đành câm nín với gương mặt uất hận mà bỏ đi. Bật lại được đạo diễn đã cái nư, Yoo ra ngay lập tức gọi điện khoe với người yêu. Bên này Ki-hun cũng vui hẳn lên vì cô gái của mình đã mạnh mẽ hơn. Thế là anh cùng anh cả đem đồ ăn mẹ chuẩn bị đến nhà cho chị dâu. Do đó mà cả hai anh em thấy được vết đấm trên cánh cửa, cũng biết được chuyện cô chị dâu này phản bội anh mình. Bên phía Ji-an và anh bạn thân họ đang gặp nguy hiểm, vì giám đốc lớn tuổi đang điều tra kẻ tối hôm đó đã khiến ông ta say xỉn mà bị đuổi việc khỏi công ty. Anh bạn thân xui xẻo đã bị camera quay lại, họ bắt được anh ta cũng sẽ lần ra được Ji-an. Tên giám đốc lớn tuổi này là một người độc ác, hắn chắc chắn sẽ không bỏ qua cho hai người họ. Cùng lúc đó Jong-hun đã đến gặp hai anh em, họ biết được anh bị cắm sừng thì tức giận thay cho anh. Ki-hun nhất quyết muốn tìm ra thằng đã cặp kè cùng chị dâu để tẩn cho hắn một trận. Để trấn tĩnh thằng em dại, Jong-hun phải đấm cho nó một phát. Sau khi đấm một cú đau đớn, cả ba anh em bình tĩnh ngồi lại an ủi nhau. Đúng là dù thế giới ngoài kia có tàn nhẫn thế nào thì nhà vẫn là nơi dung thứ và chào đón mỗi chúng ta. Ji-an và anh bạn thân thì không được may mắn như thế, họ mồ côi thì biết nương tựa vào ai. Đám người của tên khốn Do và đám người của giám đốc lớn tuổi đều muốn thủ tiêu họ để bịt miệng và tính sổ. Tay chân của giám đốc lớn tuổi đã tìm ra được cậu bạn thân, vì bỏ chạy cậu đã ném đi chiếc điện thoại. Từ đó mà họ truy ra được tung tích Ji-an và đang trên đường đến bắt cô. Nhưng tên chủ nợ đã đến trước một bước, đem hết những tài liệu liên quan đi. Đến khi hai người kia chạy đến thì chỉ còn đúng cái nịt. Chủ nợ muốn biết tất cả mọi thứ về Ji-an nên hắn mới mạo hiểm như vậy. Bên phía Ji-an, cô phải rời đi rồi. Trước khi đi cô nhắn tin động viên Jong-hun, hãy cố gắng cho chức giám đốc, anh sẽ làm được. Hôm sau nam chính lên công ty không thấy Ji-an đi làm khiến anh lo lắng.
ai cũng không gọi được cho cô ấy, Jian đã đem quà mình tặng trả lại cho Jong Hun. Đó cũng là lời từ biệt cuối cùng của cô dành cho anh, cô đồng nghiệp hay đối đầu với Jian. Nhân lúc nữ chính không có ở công ty đã nói xấu sau lưng cô. Tan làm Jong Hun ngay lập tức chạy đến tìm bác lao công, hỏi xem tung tích của Jian, nhưng bác ấy cũng chẳng giúp được gì. Jong Hun tìm đến tận nhà của cô nhưng cũng chẳng có ai. Mãi đến tối muộn Jian mới dùng điện thoại công cộng gọi điện cho anh. Cô nói dối là muốn chuyển đến nơi khác làm việc, họ vẫn sẽ là bạn với nhau, cùng đó là lời tạm biệt anh. Sau đó cô hội ngộ cùng anh bạn thân chuẩn bị bỏ trốn, nhưng mọi tài liệu bản ghi âm của cô đều đã rơi vào tay đám người chủ nợ. Cô buộc phải đến tìm tên khốn Do, nhưng không phải cầu cứu mà là để cảnh cáo, vì cô nghĩ rằng tay chân của hắn là người đã lấy những bản ghi âm. Cô dùng ánh mắt sắc lạnh nói với hắn ta, mình sẽ không ngại mưu sát lần thứ hai nếu hắn dám động vào Jong Hun. Bên này việc Jian nghỉ việc khiến chủ tịch tức giận. Ông ấy không muốn nhân viên nhỏ nhoi trong công ty bị áp bức, vì trước kia ông cũng đi lên từ hai bàn tay trắng, nên hiểu rõ nỗi khổ của người thấp cổ, bé họng như cô ấy. Ông ra lệnh cho tất cả mọi người phải tìm Jian về. Cùng lúc đó trong cuộc họp bầu giám đốc điều hành lần 2, số đông hội đồng giơ tay đồng ý cho Jong Hun thăng chức. Những kẻ trước kia thuộc bè lũ của tên khốn Do bây giờ cũng thuận theo số đông, mà giơ tay tán thành ghế giám đốc đã nắm chắc trong tay Jong Hun. Trưởng phòng được thăng chức khiến anh em trong tổ hò hét ăn mừng. Người thân ở nhà nhận được tin cùng ôm nhau khóc hết nước mắt. Tối đó họ cùng nhau mở tiệc ăn mừng thật lớn. Đối lập với niềm vui của đại gia đình là sự cô đơn của nữ chính. Cô đang làm thuê tại công xưởng, vừa có thể trốn vừa có thêm thu nhập. Có lẽ thứ khiến Jian hứng thú trong cuộc sống này chỉ có thể là được nghe ngóng cuộc sống của Jong Hun. Trong khi anh hát hò vui vẻ thì cô lẳng lặng về nhà. Đối với những người thích nhau, khoảng cách về cuộc sống quá lớn thì khó mà có thể đến bên nhau được, nhất là đối với một người từng chịu nhiều tổn thương và một kẻ đã có gia đình. Hôm sau là buổi lễ nhận chức của Jong Hun, đáng lẽ là ngày vui, nhưng anh lại chẳng vui được. Nhìn vào chỗ ngồi trống của Jian, trong lòng anh đột nhiên cảm thấy trống vắng. Cùng lúc đó ở sở cảnh sát, giám đốc lớn tuổi quyết tâm tìm ra kẻ đã hãm hại mình trong buổi tối hôm đó, nên đã hợp tác cùng cảnh sát tra khảo anh bạn thân của nữ chính. Cũng từ đó mà ông ta biết được thân phận của Jian. Ngay lập tức giám đốc lớn tuổi gọi Jong Hun đến gặp, yêu cầu anh khi đến đó phải tắt nguồn điện thoại. Jong Hun nghi hoặc nhưng cũng làm theo. Điện thoại của anh được giao cho chuyên gia cảnh sát điều tra và tìm được phần mềm nghe lén. Mọi chuyện đều đã vỡ lẽ. Jong Hun không thể tin được sự thật, thì ra từ trước đến giờ cuộc sống của anh bị đảo lộn là do Jian. Mọi hoạt động, mọi cuộc nói chuyện riêng tư của anh đều bị cô nghe hết. Giám đốc lớn tuổi yêu cầu giữ lại phần mềm đó vờ như họ chưa phát hiện ra, để có thể giăng bẫy bắt gọn Jian. Bên phía này dù bị lợi dụng nhưng Jong Hun vẫn không tin. Anh tìm đến tên khốn Do hỏi mọi chuyện thì mới biết được giám đốc lớn tuổi bị đuổi thực sự là do Jian, và chính anh ngay từ đầu cũng là mục tiêu của cô ấy. Nhưng một khi đã thích ai đó rồi thì bạn có thể tha thứ cho bất cứ lỗi lầm nào của người đó. Jong Hun cũng vậy, thay vì tức điên lên truy lùng Jian như đám người kia, anh chọn cách nói chuyện với cô thông qua phần mềm nghe lén. Qua khoảng thời gian tiếp xúc với nữ chính, Jong Hun thật sự đã nảy sinh tình cảm với cô. Không phải là sự thương hại, mà là sự đồng cảm giữa những con người có chung quan điểm về mặt tối của một xã hội đầy cám dỗ này. Jian câm lặng không dám tin sự thật này. Tất cả mọi thứ đều bị vạch trần trụi ngay trước mắt. Sau này làm sao chúng ta có thể đối diện với nhau đây? Jian im lặng nhưng nam chính lại chọn cách hành động. Anh gọi vào số điện thoại cô từng dùng để gọi cho anh thì lại nhận được thông báo số điện thoại này không có thật. Anh nhớ lại lời cô nói, bút điện thoại công cộng chỉ có thể gọi đi không thể nhận cuộc gọi đến. Jong Hun lập tức mở lại lịch sử cuộc gọi, tìm ra bốt điện thoại công cộng mà tối hôm trước Jian từng gọi điện tạm biệt anh. Ngay lập tức Jong Hun đến đó. Bên này Jian mở phần mềm nghe lén ra và cũng đã biết được Jong Hun muốn dùng cách này để gặp được cô. Ngay lập tức cô ấy về nhà thu dọn đồ bỏ đi. Cô không thể nào đối mặt với Jong Hun vì những gì mà cô đã gây ra cho anh ấy. Khi nam chính đến nơi tìm Jian đã không còn ở đó rồi, anh đành thất vọng quay trở về nhà. Cô vợ cũng đã biết chuyện Jian bỏ trốn. Thật ra nữ chính trốn chạy là vì một khi để người khác tìm được cô sẽ phải khai báo hết mọi chuyện, kể cả việc Jong Hun bị vợ cắm sừng nhục nhã thế nào cũng phải nói hết. Jian không muốn phanh phui đời sống riêng, ảnh hưởng đến người cô thích là Jong Hun, nên chọn cách chạy trốn để chuộc lại lỗi lầm quá khứ. Cô vợ quyết định sẽ nói hết mọi chuyện ra, như thế thì Jian không cảm thấy nặng nề và không cần phải trốn chạy nữa. Thông qua phần mềm nghe lén, cô ấy muốn Jian đừng sống tháng ngày chạy trốn mệt mỏi như thế nữa. Cùng lúc đó bên phía Jian do chạy trốn mà cô không để ý đường nên đã bị một chiếc xe đâm vào, nhưng cô mặc kệ cơn đau vẫn cố đứng lên chạy đi, chạy xa thực tại tàn nhẫn này. Qua ngày hôm sau, nam chính đến tìm cậu bạn thân của Jian hỏi tung tích của cô, nhưng cũng chẳng thể thu được gì. Việc điện thoại của Jong Hun bị nghe lén đã truyền đến tai lũ lãnh đạo ở công ty. Họ đang bàn một kế hoạch để đổ hết mọi tội lỗi cho Jian và tên khốn Do. Bên phía Jian không còn chỗ nào để đi, cô đã tìm đến bác lao công. Tất cả đoạn ghi âm trong điện thoại cô đều đã xóa hết, phòng khi bị bắt chúng sẽ không liên lụy đến Jong Hun. Nhưng những đoạn ghi âm trong máy tính lại rơi vào tay tên chủ nợ hết rồi. Ngồi nghe lại những cuộc trò chuyện của Jian trong máy, hắn nhận ra ngoài mặt thì Jian lạnh lùng, nhưng sâu trong thâm tâm cô luôn cảm thấy day dứt, dằn vặt lương tâm vì đã sát hại bố của anh ta. Anh ta cũng nhớ lại lúc nhỏ, Jian, anh bạn thân và hắn chơi chung. Lúc Jian bị đánh thoi thóp, hắn đã lo lắng chạy đến đem đồ ăn và cõng cô lên nhà. Khi đó hắn cũng cảm thấy vô cùng có lỗi với cô. Bên phía Jong Hun, anh vẫn đang sốt sắng tìm tung tích của Jian thì nhận được cuộc điện thoại của bác lao công.
Bác ấy thương nữ chính như con gái nên không nỡ nhìn cô chịu khổ, thế nên đã gọi điện cho Jong Hun mong anh đến đón cô. Khoảnh khắc nhìn thấy Ji-an gầy gò ốm yếu, Jong Hun đã vô cùng đau lòng, còn Ji-an cô sợ hãi và nhục nhã khi phải đối diện với anh. Jong Hun nhẹ nhàng an ủi Ji-an, anh tha thứ tất cả mọi thứ cho cô, khiến cô khóc lớn. Tiếng khóc của cô hiện lên vẻ tủi thân như một đứa bé vừa phạm lỗi rồi được bố dỗ dành. Bên phía cô vợ cũng đang góp sức hết mức để Ji-an không bị bắt vào tù. Vì cô ấy là một luật sư giỏi, Jong Hun đã đưa Ji-an đến gặp cô chủ quán rượu. Cô ấy sống cô đơn một mình và vô cùng tốt bụng, thế nên rất chào đón sự có mặt của Ji-an. Từ giờ hai chúng ta sẽ sống chung với nhau. Tối đó nhân lúc chị ấy đã ngủ, Ji-an âm thầm gỡ ứng dụng nghe lén, cũng chính là gỡ bỏ cuộc sống lén lút trước kia, tìm về một cuộc sống mới. Nhưng những người ở cuộc sống tối tăm trước kia làm gì dễ dàng buông tha Ji-an. Tên chủ nợ tìm cách liên lạc với Ji-an nhưng không được nên đã gọi đến công ty của cô. Thì mới biết được cô đã xin nghỉ việc, hắn liền ngay lập tức chạy đến nhà cô, mới biết chỗ này trống rỗng, cô đã bỏ đi rồi. Nhưng thật sự thì Ji-an chẳng ở đâu xa cả, cô đang ở quán rượu của chị Hy gần nó và tận hưởng cuộc sống ấm áp. Chị Hy và bà mẹ nấu xong bữa sáng liền lên gọi Ji-an xuống ăn. Bên này ở hang ổ của tên chủ nợ, đàn em của hắn tự ý lấy đoạn ghi âm tống tiền tên khốn do, khiến tên này sốt sắng đứng ngồi không yên. Trở về lại quán rượu thì hội anh em cây khế nhận ra sự có mặt của Ji-an. Bọn họ nhanh chóng gọi điện báo tin cho Jong Hun, vì thấy mấy ngày nay anh đang tìm cô gái này. Jong Hun mỉm cười, vì chính anh là người đầu tiên phát hiện ra cô ấy mà. Jong Hun là người mở đường cho Ji-an đến một cuộc sống tốt đẹp hơn, và chính những người bạn của anh là cuộc sống tốt đẹp mới của cô ấy. Ở cùng với họ, Ji-an cảm nhận được hạnh phúc bấy lâu đã mất. Họ nói cười vui vẻ, không hề phán xét hay tra khảo cô bất cứ thứ gì về quá khứ cả. Cô diễn viên Yu ra nhận Ji-an làm em út, muốn chia sẻ quần áo đẹp cho cô. Còn chị Hy thì uống rượu cùng Ji-an, tất cả mọi người đều muốn làm bạn cùng cô ấy. Nữ chính ngoài mặt còn ngượng nên không nói gì, nhưng thật ra trong tâm cô ấy vô cùng cảm kích. Ngày hôm sau Jong Hun còn đưa cô đến viện dưỡng lão gặp bà. Nhìn cảnh hai bà cháu họ yêu thương nhau, anh cũng cảm thấy vui lây. Sau đó anh đưa cô đến gặp vợ mình, cô vợ toàn ý muốn giúp Ji-an thu thập những chứng cứ có lợi cho nữ chính, đưa những lời khai giúp Ji-an thoát tội. Người ta bảo nếu bạn chờ đợi và tin vào chuyện tốt thì chúng sẽ thật sự đến. Thật vậy, nhà sư sau khoảng thời gian trốn tránh trên núi cũng đã xuống thị trấn gặp người vợ của mình. Dù sao thì cũng cần có một lời tạm biệt rõ ràng và chúc nhau hạnh phúc với cuộc sống mà đối phương chọn. Ngày hôm sau cả Ji-an và CEO đều bị cảnh sát mời đến lấy lời khai. Đồng hành cùng Ji-an còn có cô vợ, cô ấy luôn ở bên khích lệ nữ chính hãy nói hết sự thật, kể cả chuyện cô ta ngoại tình. Hãy cứ nói hết, càng giấu giếm càng bất lợi. Bên này tên CEO cũng khai những lời đổ dồn hết tội cho Ji-an để biết được ai là kẻ nói dối. Cảnh sát yêu cầu xem bản ghi âm trong điện thoại Ji-an, nhưng cô đã xóa hết tất cả mất rồi. Lúc cả hai mặt đối mặt nói chuyện, tên khốn do liên tục công kích vào việc Ji-an thích trưởng phòng của cô. Ji-an lập tức xoáy vào nỗi đau thất tình của hắn ta thật sự thích cô vợ của Jong Hun, nhưng lại cứ cố lừa dối bản thân mình chỉ yêu quyền lực, khiến hắn câm nín. Vì không có chứng cứ nên cả hai được thả ra. Cô vợ đưa Ji-an về quán rượu rồi mới về nhà, chưa hết rắc rối thì nỗi đau lại ập đến. Người bà của Ji-an đã qua đời ngay sau đó. Đến nhà tang lễ, cô thậm chí còn không dám nhìn mặt bà. Người thân duy nhất của cô còn sót lại cứ thế mà rời đi, cô đau lòng suy sụp. Nếu không có Jong Hun ở đó chắc cô đã ngất mất. Đám tang của bà Ji-an, hội anh em cây khế của Jong Hun cùng đó đồng nghiệp cũ ở công ty tất cả đều đến dự. Cũng chính vì điều này mà trái tim Ji-an được sưởi ấm lên. Để cho cô ấy vui lên sau tang lễ, mọi người tổ chức đá bóng. Đó không phải là không tôn kính với người đã khuất, mà là làm giảm không khí đau thương. Người ta nói một người thân mất đi, linh hồn vẫn còn vương vấn thế giới này. Vì họ lo người nhà của mình sẽ đau lòng, thế nên để cho linh hồn sớm siêu thoát thì người nhà hãy tỏ ra thanh thản và chấp nhận quy luật sinh tử luân hồi. Tất cả mọi người đều cùng Ji-an tiễn bà cô đến nơi chôn cất. Cuối cùng đau thương qua đi, trận chiến lại tiếp tục bắt đầu. Bên phía tên khốn do hắn ta sai người đến bắt tên chủ nợ, vì hắn phát hiện ra tên chủ nợ đã lấy bản ghi âm ở máy tính của Ji-an. Thật ra tên chủ nợ sau khi nghe được đoạn ghi âm nói ra nỗi lòng của nữ chính, anh ta đã quyết định giúp cô sao chép hết tất cả đoạn ghi âm trong máy vào USB. Thế nhưng chưa kịp đem đến đồn cảnh sát thì đã bị đám tay chân của tên khốn do đến vây bắt. Tên đàn em đã ở lại kéo dài thời gian cho anh ta bỏ chạy. Anh ấy đã gửi chúng đến văn phòng của Jong Hun, mong điều này sẽ giúp ích được Ji-an. Anh muốn bù đắp phần nào những ngày bản thân mình đã làm tổn thương đến cô gái với trái tim đầy vết sức ấy. Nhờ có chứng cứ xác thực này mà tên khốn do đã phải trả giá cho những hành động của mình. Cuối cùng sau mọi đau thương mất mát, mọi người đã có được cuộc sống mà bản thân mong muốn. Giám đốc lớn tuổi đã được phục chức, nam nữ chính quyết định giữ mối quan hệ ở những người bạn tốt, có lẽ điều đó mới là lựa chọn đúng đắn cho cả hai. Jong Hun ly hôn với vợ trong êm đềm. Ji-an cuối cùng cũng đã tươi cười trở lại. Cô trở thành giáo viên dạy ngôn ngữ cơ thể cho mọi người. Bộ phim của cô diễn viên xinh đẹp Yu ra cuối cùng cũng đã hoàn thành và thành công rực rỡ. Ki Hun cũng đã bước ra khỏi bóng ma tâm lý làm phim thất bại. Anh ta lại quay lại viết kịch bản đúng với sở trường của mình. Điều duy nhất không đổi đó là tối nào hội anh chị em anh em cây khế cũng tụ tập với nhau tại quán rượu. Ji-an và Jong Hun đều có cuộc sống riêng của mình. Đôi lúc họ cũng chạm mặt nhau trên đường đời và trao tặng cho nhau những nụ cười của hạnh phúc, của những thứ tươi đẹp mà cuộc sống này mang đến. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình.
Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!